Hội nhậu nhẹt trong thôn hôm nay họp mặt. Trước bữa nhậu, một anh tuyên bố anh em mình nhậu nhẹt với nhau đã lâu, càng uống càng lên mồm. Trước uống được vài ly, giờ anh nào cũng rơi được nửa lít trở lên. Nâng ly chúc mừng nào. Một anh nói cứ cái kiểu này mãi cũng không hay đâu. Vợ con nói nhiều quá. Tôi đề nghị giờ chuyển sang uống bia. 1-2 lít rượu tương đương với 10 lon bia hoặc 3 tới 5 lít bia hơi đấy. Cả bọn ngần ngừ một lát rồi đồng thanh hô to: ok, anh em mình sẽ lấy lại hình ảnh đẹp trước con mắt của vợ con. Bà vợ anh chủ nhà lẩm bẩm: rượu đã nát và bia lại càng nát hơn. Sau khi ký kết Hiệp định Paris xong, tháng 1 năm 1973, trên miền Bắc không còn có tiếng máy bay ném bom nữa. Đội chiếu bóng của sư đoàn về phục vụ cho J82 tại Cầu Mây, huyện Phú Bình, Bắc Thái. Bộ đội và nhân dân xung quanh đơn vị đều đến xem. Hôm đó chiếu bộ phim Những kẻ báo thù không bao giờ bị bắt của Liên Xô. Bộ đội tập trung và ngồi sát chỗ máy chiếu phim. Mấy cô thanh niên trải ni lông ngồi trước mấy anh bộ đội. Ngồi cạnh mấy cô gái là mấy anh trung niên. Xem phim được 30 phút. Thấy mấy cô gái bảo nhau: nước gì thế này? Ở tấm ni lông thế này? Chả biết nữa, một cô đáp. Đang nghe tiếng thuyết minh, nghe mấy cô nói chuyện, một anh trung niên mới quát to: trật tự cái coi, để còn nghe. Thuyết minh Liên Xô, chứ còn nước nào nữa. Thì ra anh ấy lại tưởng các cô hỏi nhau là phim của nước nào. Té ra mấy anh lính buồn đi tiểu. Đi ra ngoài lại sợ không vào đúng chỗ ngồi do nhiều người xem quá, nên mới vạch ra tương vào chỗ các cô ngồi ở phía trước. Sau buổi chiếu phim, lính ta về kể lại được một trận cười. Suy nghĩ mất 8 năm, một anh chàng Israel và một anh chàng người Mỹ cùng đi chu du thiên hạ bằng tàu biển. Khi đến bến tàu, hai người trông thấy có một chiếc du thuyền sang trọng đang chạy chậm chậm trên biển. Cả hai vô cùng ngưỡng mộ. Anh chàng Israel nói với anh chàng người Mỹ rằng: nếu một ngày nào đó tôi có được chiếc du thuyền như thế thì tốt biết mấy nhỉ? Anh chàng người Mỹ gật đầu tỏ ý đồng tình. Đến giờ ăn trưa, cả hai cảm thấy hơi đói bụng, bèn nhìn quanh tìm chỗ để ăn trưa. Hai người nhìn thấy một chiếc xe có bán đồ ăn nhanh rất đông khách. Anh chàng người Israel nói với anh chàng người Mỹ: chỉ bằng chúng ta hãy mở tiệm bán đồ ăn nhanh. Anh chàng người Mỹ gật đầu gật gù nói: ừ nhỉ, mối làm ăn này có vẻ không tồi đâu. Nhưng tiệm cà phê bên kia cũng rất đắt khách kìa. Hay là chúng ta qua đó xem thử đi. Hai người không thể thống nhất ý kiến. Cuối cùng họ chia tay nhau, mạnh ai nấy đi con đường riêng của mình. Sau khi bắt tay từ biệt, anh chàng người Israel chọn một địa điểm tốt, đem hết tiền để dành ra đầu tư để mở quán bán đồ ăn nhanh. Anh ta không ngừng nỗ lực làm việc. Sau 8 năm miệt mài kinh doanh, cuối cùng anh ta đã sở hữu một chuỗi cửa hàng thức ăn nhanh. Tích lũy được một số tiền, anh ta liền mua một chiếc du thuyền, hiện thực hóa ước mơ của mình. Một hôm đang đi du ngoạn trên du thuyền, anh chàng Israel chợt nhìn thấy xa xa có một người đàn ông ăn mặc xộc xạch đang đi về phía mình. Thì ra đó chính là anh chàng người Mỹ tên là Martin. Ngày trước đã cùng anh ta đi chu du thiên hạ. Anh ta vui mừng hỏi Martin: ôi, 8 năm nay anh đã làm gì thế? Martin liền đáp: ồ, suốt 8 năm nay, giờ phút nào tôi cũng suy nghĩ xem rốt cuộc mình nên làm gì. Ngựa bay lên trời. Ngày xưa có một người vì đắc tội với quốc vương nên bị phán tội chết. Ông ta cầu xin quốc vương hãy tha mạng. Già chỉ cần cho tôi thời gian 1 năm,
tôi sẽ làm cho con ngựa ngài yêu quý nhất có thể bay lên trời. Nếu sau 1 năm mà con ngựa của ngài không thể bay như chim, thì tôi cam tâm chịu chết, không một lời than oán ạ. Quốc vương suy nghĩ một lúc rồi đồng ý. Trở về nhà lao, một phạm nhân khác mới nói với ông ta: Này, ông đừng có mà tùy tiện bốc phét như thế chứ. Ngựa thì làm sao mà có thể bay như chim cho được? Ông ta trả lời: Trong thời gian 1 năm, có thể quốc vương sẽ băng hà, có thể tôi sẽ bị bệnh chết, hoặc cũng có thể con ngựa đó xảy ra sự cố mà vong mạng không chừng. Tóm lại, trong thời gian 1 năm xảy ra chuyện gì thì ai mà biết trước được. Bởi vậy chỉ cần sống được thêm 1 năm, biết đâu khi đó ngựa có thể bay thì sao? Jack và anh chàng thủy thủ. Trên bờ biển, Jack có gặp một anh chàng thủy thủ. Cả hai trò chuyện với nhau. Jack hỏi: Sao anh lại thích đi biển? Trên biển, sương mù che kín cả, lạnh lẽo vô cùng như vậy mà anh lại thích sao? Không phải lúc nào trên biển cũng đầy sương mù và lạnh lẽo đâu. Có lúc biển cũng trong xanh rực rỡ đấy chứ. Nhưng bất luận thời tiết nào thì tôi vẫn luôn luôn yêu biển. Anh chàng thủy thủ nói. Khi một thủy thủ yêu công việc của mình thì thủy thủ đó sẽ không nghĩ đến nguy hiểm. Mỗi thành viên trong gia đình thủy thủ cũng đều yêu biển. Thế ông của anh bây giờ làm gì? Ông ấy đã bỏ xác dưới biển rồi. Thế còn cha anh? Ông ấy thì đã mất mạng ở Đại Tây Dương. Thế còn anh trai của anh? Khi anh ấy bơi trên một con sông ở Ấn Độ, anh ấy đã bị cá sấu ăn thịt. Nếu đã như thế, tôi mà là anh á, thì tôi mãi mãi không đi biển nữa đâu. Anh có thể vui lòng cho tôi biết cha anh mất ở đâu không? À, ông ấy mất ở trên giường bệnh. Thế còn ông nội anh thì sao? Cũng mất tại giường luôn. Nói như thế, nếu tôi mà là anh thì chắc tôi chẳng bao giờ nằm lên giường nữa. Vận mệnh nằm trong tay mình. Ngày xưa có một ông lão sống ở vùng núi ngoại ô thành phố Jerusalem. Nghe nói ông lão rất là thông thái. Ai có vấn đề gì thắc mắc thì ông cũng đều giải đáp được. Một hôm có 2 đứa trẻ đang chơi đùa gần đấy. Trông thấy ông lão đang tắm nắng, chúng bèn nảy ra ý định chọc phá ông một phen. 2 đứa trẻ mang con dế đến chỗ ông lão rồi hỏi: Ông ơi, đố ông, con dế này sống hay chết ạ? Ông lão chẳng chút do dự trả lời ngay: Cháu à, nếu ta nói nó sống thì các cháu sẽ bóp chết nó. Còn nếu ta nói nó chết thì các cháu sẽ thả lỏng tay cho nó chạy đi. Sự sống chết của nó đều nằm trong tay các cháu đấy. Đáp án đoạt giải. Một tòa soạn báo Anh tổ chức cuộc thi giải đáp với giải thưởng rất cao. Có 3 nhà khoa học cùng đi trên một chiếc kinh khí cầu. Kinh khí cầu bị xì hơi, sắp sửa rơi xuống. Cần phải ném bớt một người để giảm tải. Trong số 3 nhà khoa học, người thứ nhất là chuyên gia môi trường. Nghiên cứu của ông ta có thể cứu được vô số sinh mạng thoát chết do ô nhiễm môi trường. Người thứ hai là chuyên gia nguyên tử. Ông ta có thể ngăn chặn chiến tranh hạt nhân trên toàn cầu, tránh cho trái đất khỏi bị diệt vong. Người thứ ba là chuyên gia lương thực. Ông ta nghiên cứu ra cách trồng ngũ cốc trên đất chết, giúp vô số người khỏi bị chết đói. Có vô số đáp án gửi đến dự thi để tranh giải. Cuối cùng, người thắng cuộc là một chú bé người Do Thái. Đáp án của chú ta là ném người mập nhất trong 3 người đó xuống. Ném sai lầm. Einstein đến Đại học Princeton nhận việc.
Giáo sư chủ nhiệm dẫn ông đến văn phòng làm việc dành riêng cho ông. Giáo sư chủ nhiệm hỏi ông cần những giáo cụ gì thì Einstein nói rằng tôi thấy chỉ cần một cái bàn đọc sách, một cái bục giảng, một cái ghế và một số giấy, bút chì là được rồi. À đúng rồi, còn cần một cái thùng rác to. Tại sao phải cần đến thùng rác to ạ? Bởi vì tôi phải ném bỏ rất nhiều sai lầm của mình mà. Câu trả lời cho cánh tay bị cụt. Có một ông lão làm công việc điều khiển thang máy chuyển hàng. Có một điều khác lạ là ông chỉ có một cánh tay phải, còn cánh tay trái thì đã bị cụt mất. Một hôm, có người hỏi ông, bị cụt mất một tay, ông có thấy đau buồn không? Ông nói, tôi hoàn toàn chẳng nhớ đến nó nữa. Chỉ những lúc cần xỏ kim thì mới nhớ lại rằng mình đã mất cánh tay trái. Lọt vào mắt. Có hai anh bạn đồng nghiệp trò chuyện với nhau. Tuần trước, có một viên cát lọt vào mắt vợ tôi, phải đi bác sĩ gắp ra mất 50.000 đồng. Ôi dào nhằm nhỏ gì chứ. Tuần trước nữa, có một cái váy lọt vào mắt của vợ tôi, thế là tôi phải tốn 500.000 đồng đấy. Sếp của hai gã mới lên tiếng. Này, giỏng tai lên mà nghe, đừng có mà than thở nữa. Có một tên cao 1m85, nặng 80kg, lọt vào mắt của vợ tôi, thế là đi tong mất một nửa gia sản. Cha con thi nhau tán gái. Một ông bố suốt ngày phàn nàn với con. Trai tráng ngần này tuổi đầu rồi mà vẫn không tài nào có được một cô bồ. Thằng này kém quá, kém hơn bố rồi con ạ. Người con gân cổ cãi. Bố có giỏi thì tán thử mà xem. Con với bố ra ngoài kia thi xem ai tán được trước nhá. Bố nói đi thì đi chứ tao sợ gì. Hai bố con ra ngõ, thấy một cô bé rất xinh đi xe đạp lướt qua. Anh con láu lỉnh tán tỉnh. Em ơi, anh yêu em có yêu anh không? Gặp đúng phải cô đanh đá. Cô này ngoái lại bảo, yêu cái thằng cha anh ấy. Ông bố mới nhảy cẫng lên. Đấy đấy, thấy chưa, mày thua nha con. Không phải như vậy. Chàng cầu hôn với nàng hết sức ngạo mạn, ngửa đầu ra phía sau khinh thường bảo, anh muốn lấy tôi á? Người cầu hôn đáp, đúng vậy. Nàng lại nói tiếp, nhưng ông bạn thân mến à, ông bạn mới biết tôi có 3 ngày thôi mà. Chàng nói, phải rồi, nhưng trên thực tế thì không phải là như vậy. Tôi đã làm việc 5 năm ở một ngân hàng mà ông cụ thân sinh của em gửi tiền đấy. Mốt của phụ nữ. Người ta hỏi nhà tạo mốt nọ về một bộ quần áo phụ nữ mà ông sắp đưa ra. Bộ đó như thế nào? À, giống như ngôi nhà kính, che kín hết mà cũng trông thấy hết. Chờ cô thư ký. Trong một trường đại học ở London, các học sinh phải làm bài luận với đầu đề, nếu tôi là giám đốc công ty. Tất cả trò đều cắm cúi viết bài, duy chỉ có một mình Tôm là ung dung ngồi khoanh tay. Thấy vậy thầy giáo hỏi, kìa Tôm, sao em không viết bài? Dạ thưa thầy, em đang ngồi chờ cô thư ký ạ. Sai lời thề. Sinh viên A thất thiểu buồn bã, còn sinh viên B thấy thế mới hỏi thăm. Sao mày lại buồn thế? Người yêu tao sắp đi lấy chồng rồi mày ạ. Ôi trời ơi! Sao? Nó lại phụ tình mày thế? Nó đã thề non hẹn biển với mày rồi cơ mà. Trường này ai cũng biết rồi mà. Cô ấy hẹn khi nào ra trường thì sẽ cưới. Thì đó,
Nhưng ác cái là, đáng lẽ 4 năm ra trường thì 6 năm rồi tao vẫn ở đây. Không cần nhiều người đến như thế, Einstein phát hiện ra thuyết tương đối. Điều này đã tạo nên chấn động mãnh liệt trong giới học thuật trên thế giới. Nhiều người công nhận ông là thiên tài, nhưng cũng không ít người không tán đồng lý thuyết của ông. Họ luôn tìm cách bác bỏ. Đầu thập niên 30 của thế kỷ 20, Đức xuất bản một quyển sách có tựa đề là 100 giáo sư chứng minh Einstein sai lầm. Họ công khai phê phán thuyết tương đối của Einstein. Có người báo cho Einstein biết chuyện này. Không hề lo sợ, ông chỉ nhún vai nói, 100 vị giáo sư, nhiều thế để làm gì chứ? Chỉ cần có thể chứng minh tôi sai, một người ra mặt cũng đủ rồi mà. Của nhà đây cơ mà. Có một anh mê vợ quá, lúc nào cũng đi kè kè bên cạnh vợ để giữ lấy cái ấy của vợ, vì sợ người ta lấy mất. Không làm sao được, vợ liền thủ một mảnh sành liệng thẳng xuống dưới ao rồi bảo, đấy, tôi vứt xuống đấy để cho đỡ phải giữ. Anh chồng tưởng là thật, liền lội xuống mò. Lúc ấy có một chị đang mò cua, vô ý sắn váy cao hở cả ra. Anh này nhìn thấy liền túm lấy ngay. À, của vợ tớ đây rồi, của vợ tớ đây rồi nhá, tìm mãi giờ mới thấy. Chị này không làm sao giải nguy được. May vừa lúc ấy vợ anh ta trông thấy, liền tốc váy của mình lên rồi chỉ vào cái của mình mà nói với anh chồng, của nhà đấy cơ mà. Lúc này anh chồng mới chịu buông chị mò cua ra. Lễ tiễn. Một anh chàng đi làm rể vào ngày mùng 4 Tết, nhà vợ ở lễ gia tiên. Anh ta vào lễ không biết tế lễ thế nào mà lại quay lưng vào bàn thờ rồi lễ ra ngoài sân. Bố vợ trông thấy làm lạ mới hỏi, sao anh lại lễ ngược thế? Chàng rể vội vàng chống chế, dạ thưa thầy, con lễ tiễn các ngài về đấy ạ. Sợ vợ. Có một anh luôn bị bạn bè chê cười vì sợ vợ, bèn tìm đến nhà bạn và hỏi làm thế nào để hết sợ. Người bạn khuyên rằng, ông hãy thử uống rượu vào xem, có chút men sẽ làm ông tự tin hơn khi đứng trước bà ấy đấy. Vài ngày sau, gặp lại nhau anh ta than, thôi thôi, tôi chẳng dám làm theo cái cách ấy nữa đâu. Hôm trước, tôi thử uống rượu, thế là nhìn thấy bà ấy thành hai. Nỗi sợ của tôi còn tăng lên gấp đôi đấy. Bệnh nghề nghiệp. Chàng trai đến nhà người yêu chơi và tìm hiểu chuyện xây dựng gia đình. Gặp bố cô gái là một chuyên gia về quảng cáo. Ông ta tự giới thiệu với anh, con gái tôi là sản phẩm được sinh ra từ nền sản xuất và công nghệ gia đình tiên tiến, có chất lượng tương đương với gái nhập ngoại. Anh sẽ hài lòng với chất lượng tuyệt hảo của nó và yên tâm về sự tín nhiệm lâu năm của gia đình chúng tôi. Chúng tôi sẽ gả nhanh cưới nhanh, thủ tục cưới hỏi gọn nhẹ, thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển khoản bằng 50 mâm. Thế nào, anh đồng ý chứ? Dạ, thưa bác, cháu đồng ý lấy cô ấy ạ. Nhưng bác cho cháu xin cái phiếu bảo hành ạ. Vợ và bồ. Trong quán bia có hai anh trung niên đọc hai câu thơ văn xuôi về quan hệ giữa vợ và bồ. Một anh đọc, vợ là kẻ địch, bồ bịch là ta, chiến tranh xảy ra thì ta thua địch, hòa bình dục dịch, ta lại về ta. Anh khác lại bảo, hay lắm, nhưng nếu xếp vợ là kẻ địch thì cũng không nên. Chẳng lẽ ta chung sống với kẻ địch được à? Tớ có câu này hay hơn, bồ là phở, vợ là cơm,
Sáng đưa cơm đi ăn phở, trưa mời phở đi ăn cơm, chiều phở về nhà phở, cơm về nhà cơm, tối ngủ với cơm mà lòng mong có phở. Tại cái cúc áo, vợ về khoe với chồng, hôm nay em đi xe buýt mà không mất tiền vé đấy anh à. Sao mà giỏi vậy chứ, em đã làm gì? Dạ có làm gì đâu. Đầu tiên là em cứ nhìn chằm chằm vào anh bán vé để chứng tỏ mình có vé rồi. Sau thì anh ta lại nhìn chằm chằm vào em mà không biết vì sao. Thế lúc đấy em cũng mặc cái áo như thế này phải không? Dạ vâng đúng vậy, em mới về đến đây mà. Anh chồng cười và bảo, đấy vì cái cúc áo của em đấy em nhìn lại đi. Trung thủy, sao mặt mũi của cậu lại sưng vù lên thế kia? Tớ vừa bị mấy thằng bạn nện cho một trận chí tử đấy. Nhưng mà vì tội gì? Tội trung thủy. Trung thủy thì tốt chứ sao? Nhưng mà tớ trung thủy với vợ của chúng nó. Gấp rưỡi, có một anh chàng lâu ngày mới gặp bạn. Anh bạn cất tiếng hỏi, sao? Dạo này cậu có khỏe không đấy? Ồ, khỏe gấp rưỡi. Sao lại gấp rưỡi? Anh bạn mới đùng đỉnh trả lời. Thì vợ mình nặng 40 ký mà mình bế còn nặng. Vậy mà tuần trước mình bế được một cô cùng phòng nặng gần 60 ký. Vậy chẳng phải khỏe gấp rưỡi là gì? Bạn tốt, một anh chàng thanh niên không hay chữ lắm, đến nhờ bạn mình nổi tiếng là văn hay chữ tốt sửa hộ bức thư tình để gửi người yêu. Mấy hôm sau anh ta đến hỏi bạn, thế mày đã sửa hộ tao bức thư tỏ tình cho nàng ấy chưa? Sửa rồi, thế đâu đâu, đưa tao xem nào. Tao gửi cho nàng rồi. Ồ, cảm ơn bạn tốt nhá. Nhưng mày sửa như thế nào? Nói qua để tao nghe coi. Thì tao sửa tên mày thành tên tao thế thôi, hả? Đi săn, tiễn con trai lên thành phố học. Ông bố thân mật nói, thành phố là chốn ăn chơi. Thời trẻ, bố cũng từng sống ở đó, nên bây giờ không muốn cấm đoán những điều tuổi trẻ thường mắc phải. Các cô gái ở đấy đầy xinh đẹp và quyến rũ, nên con phải khuây khỏa chút ít. Có điều mẹ con là người rất nghiêm khắc. Vậy khi cần thanh toán cuộc đi chơi với cô nào, thì con cứ viết thư về cho bố. Nhưng nhớ nói đấy là tiền cho các cuộc đi săn, con nhớ chưa? Một thời gian sau ông bố nhận được một loạt thư xin tiền đi săn. Lúc thì ở ngoại ô, lúc thì ở thành phố và nhiều nơi khác, với những con số đáng ngại, mỗi lúc một tăng lên, từ 500.000 đến 1 triệu. Đang định viết thư khuyên con bớt săn bắn để lo cho việc học hành, thì cũng là để đỡ tốn tiền. Ông bố liền nhận được thư mới của con trai với nội dung gửi gấp 5 triệu để chữa súng săn. Mình là ai? Đêm khuya cô vợ mơ thấy mình đang ở với nhân tình thì chồng bước vào phòng. Bừng tỉnh, cô nàng hoảng hốt đánh thức chồng. Nhảy qua cửa sổ mau lên, chồng em về đấy. Người chồng mắt nhắm mắt mở, hốt hoảng, tuột khỏi giường, mở cửa sổ rồi nhảy vọt qua. Khi bay qua cửa sổ, anh ta mới thầm nghĩ, thế mình là ai nhỉ? Rất tiếc, chuông điện thoại reo, anh chồng bảo với vợ, em ra nhấc máy đi, nếu có ai hỏi anh thì hãy bảo rất tiếc, nhưng chồng em không có nhà. Người vợ nhấc máy, sau khi nghe liền nói, rất tiếc nhưng chồng em không có nhà. Quỷ tha ma bắt cô đi, tôi đã dặn cô trước kia rồi mà. Người vợ trấn an chồng, nhưng mà anh yêu, bởi vì người ta không hỏi anh mà. Đề xuất và lựa chọn.
Trong lúc tranh cãi quyết liệt, không ai chịu ai, người vợ đề xuất ý kiến. Tôi có hai phương án giải quyết vấn đề này. Thứ nhất, chúng ta phải thừa nhận là tôi đúng. Người chồng hỏi, thế còn phương án thứ hai thì sao? Cả hai chúng ta phải thừa nhận là anh đã sai. Người điều khiển, hai vợ chồng phân công nhau. Trong gia đình người chồng phải đảm đương vai trò trụ cột. Vậy còn người vợ thì sao? Người vợ phải đảm đương vai trò điều khiển cái trụ cột kia. Nói cho nó hiểu. Bà vợ trách ông chồng. Mấy năm trước, đám cưới cho con gái, ông làm cỗ bản linh đình, mời không biết bao nhiêu là quan khách. Vậy mà năm nay, ông cưới cho thằng cả, lại làm quá đơn sơ. Cỗ bản thì bôi bác, khách khứa lại ít ỏi. Ông không thấy nó tự ái mà khóc mãi hay sao? Ông vặn lại bà, sao bà không nói cho nó hiểu? Ông ném điếu thuốc vào gạt tàn rồi nói, bà nói cho nó hiểu là lúc trước đám cưới con em, tôi đang có quyền trong vụ tổ chức, còn bây giờ tôi chỉ là chuyên viên làm cỗ to để mà lỗ vốn à? Thời điểm thích hợp. Một người tù nhận được thư của vợ. Em định trồng một vài loài cây ở sau vườn. Theo anh, lúc nào thì thích hợp để trồng chúng? Người tù biết là cai tù luôn đọc tất cả các lá thư gửi vào và ra của mình. Anh ta bèn trả lời vợ, cho dù em làm gì thì cũng đừng đụng vào cái vườn sau nhé. Chỗ đó anh giấu tất cả các món đồ chôm được. Một tuần sau anh ta lại nhận được lá thư khác của vợ. Anh sẽ không tin được chuyện gì sẽ xảy ra ở nhà mình đâu. Có mấy người đã mang cuốc sẻng tới nhà ta và họ bới tung cả vườn sau nhà mình lên ấy. Em yêu, vườn tược đã được cày xới xong rồi. Đây chính là thời điểm thích hợp nhất để em trồng rau đấy. Chia buồn. Một ông có vợ vừa qua đời. Ông hàng xóm ở cạnh nhà sang chia buồn và phúng một chai rượu. Tôi xin chia buồn cùng bác. Thực sự tôi vô cùng đau đớn. Cảm ơn bác đã đến chia buồn cùng chúng tôi. Khi nào bác gặp cảnh ngộ này, nhất định tôi sẽ đến chia buồn cùng bác. Nghìn cái hôn. Có hai vợ chồng nọ mới cưới, chồng phải đi công tác xa và hứa là qua 2 tuần sẽ gửi tiền về cho vợ. Mãi không nhận được tiền, người vợ vội gọi điện cho chồng. Gửi tiền về ngay, chủ nhà đòi tiền thuê nhà gấp lắm. Chồng điện trả lời, hiện chưa có tiền, vài ngày nữa nhất định anh sẽ gửi về, gửi em 1000 cái hôn. Vài ngày sau, chồng nhận được bức điện, anh yêu, hiện giờ em chưa cần tiền, 1000 cái hôn anh gửi em đã trả cho chủ nhà. Chủ nhà bảo khỏi phải trả tiền thuê nhà. Yêu từ cái nhìn. Chàng trai tỏ tình với cô gái mà anh ta mới theo đuổi. Em có đồng ý làm bạn gái của anh không? Thấy cô gái cúi mặt thẹn thùng không đáp, chàng trai tiếp lời. Có thể em không biết đấy thôi, nhưng ngay từ cái nhìn thứ hai, anh đã yêu em rồi. Và anh biết cả đời này, anh chỉ có thể yêu mình em thôi. Đường chàng trai bộc bạch, cô gái tò mò ngước nhìn chàng trai nhỏ nhẹ hỏi. Tại sao lại là cái nhìn thứ hai, chứ không phải cái nhìn đầu tiên? Chàng trai gãi đầu cười ngượng nghịu bảo, tại lần đầu anh chưa biết bố em là tổng giám đốc. Điều tồi tệ nhất, trải qua một ca đại phẫu, bệnh nhân hỏi bác sĩ, tình hình sức khỏe của tôi thế nào rồi bác sĩ? Bác sĩ vui vẻ nhẹ nhàng thông báo, ca mổ thành công mỹ mãn, vết thương này lành khá nhanh, khoảng 1 tuần nữa là ông sẽ được xuất viện đấy. Nghe vậy, bệnh nhân thở phào nhẹ nhõm, ôi,
Thế là điều tồi tệ nhất không xảy ra rồi phải không bác sĩ? Thấy bệnh nhân quá chủ quan, bác sĩ vội cảnh báo. Cái đó cũng chưa biết được đâu, còn phải chờ xem hóa đơn viện phí đã. Bất ngờ ngày Tết, hai vợ chồng mới cưới nhau, năm đầu về quê ăn Tết, ngồi trên tàu thấy chồng thỉnh thoảng lại mỉm cười. Cô vợ thấy bực mình cào nhàu, anh nghĩ đến cô nào mà cứ tủm tỉm suốt thế. Thấy vợ ghen tuông đồng bóng, anh chồng vội giải thích rằng em nghĩ vớ va vớ vẩn gì đấy hả? Muốn cho bố mẹ bất ngờ, mấy hôm trước anh nói dối vợ chồng mình bận không về quê ăn Tết được đâu. Ôi sao anh lại ác thế? Không khéo các cụ lại buồn chứ lị. Bị vợ trách, anh chồng cười khỉ chống chế. Ừ, thế mới tạo được bất ngờ chứ. Ôi, sao mà tàu chậm thế nhỉ? Sắp giao thừa rồi còn gì nữa. Bỗng dưng điện thoại reo, anh chồng mở máy thì nghe thấy giọng mẹ của anh ta với vẻ mệt mỏi. Các con đi đâu mà khóa cửa cả ngày thế? Thấy các con bận, sốt ruột bố mẹ ra chơi ăn Tết luôn cùng vợ chồng các con. Ôi định làm cho các con bất ngờ cũng không được à. Dài nữa, kết thúc buổi họp tổng kết cuối năm, gặp một anh bảo vệ, giám đốc muốn kiểm tra bài phát biểu của mình có gây ấn tượng hay không. Hôm nay bài phát biểu của tôi có hay không đấy? Anh chàng bảo vệ trầm trồ, ôi quá hay ạ. Nhưng tiếc một chút sếp ạ. Thấy nhân viên khen hay, giám đốc mừng rỡ hỏi, tiếc ở điểm nào? Anh cứ mạnh dạn phản ánh đi, để tôi còn rút kinh nghiệm cho lần sau. Được sếp cho phép, anh chàng bảo vệ suýt xoa, tiếc rẻ. Giá mà bài phát biểu của sếp mà dài nữa thì hay biết mấy. Đằng này em mới ngủ được một tí thì sếp đã kết thúc rồi. Bệnh nghề nghiệp. Một ông làm trong bộ phận đố vui có thưởng của đài truyền hình phỏng vấn chàng rể tương lai. Vậy là anh muốn cưới con gái tôi sao? Dạ, vâng ạ. Thế anh có đủ khả năng làm chủ gia đình và đem lại hạnh phúc cho nó hay không? Dạ, cháu sẽ cố gắng hết sức ạ. Thế con bé nhà tôi nó có thực sự yêu anh không? Dạ thưa bác, cháu nghĩ là có ạ. Vậy theo anh thì có bao nhiêu người trả lời như anh? Còn dễ chịu hơn nhiều. Nhân lúc rảnh rỗi, hai người bạn hàng xóm tụ tập uống rượu tán gẫu. Bỗng anh bạn chủ nhà tò mò hỏi bạn hàng xóm. Tao thấy vợ mày suốt ngày cằn nhằn, chửi chó mắng mèo. Ấy thế mà mày vẫn có thể chịu đựng được à? Không phản ứng gì là sao? Thấy bạn thán phục, anh hàng xóm khoái chí cười bảo. Ôi vợ tao mà càu nhàu còn hơn những lúc vui vẻ ấy chứ. Cô ấy mà hát karaoke nghe còn kinh khủng hơn nhiều. Chiếc mũ lạ, đi làm về thấy vợ đang nằm đọc sách. Chồng âu yếm hỏi, ở nhà một mình, em không thấy buồn chán đấy chứ? Đưa cuốn sách trên tay cho chồng xem. Vợ nhoẻn miệng cười đáp, ồ không đâu anh yêu, suốt ngày em ở nhà bầu bạn với ông William Shakespeare này mà. Bỗng thấy trên chiếc ghế sofa có một chiếc mũ lạ. Người chồng sầm mặt sắng giọng hỏi vợ, kìa, hình như ông ta ra về bỏ quên mũ ở đấy kìa. Con chỉ nói đùa thôi. Có một ông đang ngồi uống rượu, đột nhiên thằng rể hầm hầm đến mách. Bố ạ, con gái của bố dạo này hư hỏng, vô lễ và hỗn láo lắm bố ạ. Bị thằng rể quấy rầy, ông bố bực mình ngắt lời. Thôi, thôi không phải kể nữa đâu, tính nó thế nào thì tao biết. Mày về bảo với nó, nếu còn gây phiền phức cho mày như thế, thì tao nhất định sẽ tước quyền thừa kế của nó ngay. Thấy bố vợ tuyên bố như vậy, chàng rể vội vàng cười nịnh. Ấy ấy, bố chớ có nóng tính chứ, con chỉ nói đùa thôi mà. Vợ con là người đoan trang và hiền thục, hiếm có trên đời đấy bố ạ. Xa quê đã lâu, về thăm bạn bè,
Một anh chàng gặp bạn cũ đang ngồi tu ừng ực từng cốc rượu liền hỏi: Ôi, sao cậu lại uống nhiều như vậy? Gặp chuyện buồn à? Dương mắt lờ đờ nhìn bạn phương xa. Anh ta buồn bã đáp: Ừ, tôi đang muốn say để quên đi cái điều làm tôi xấu hổ. Tò mò, anh bạn phương xa hỏi: Vậy cậu xấu hổ vì điều gì? Người bạn quê tỏ vẻ hối hận: Tôi xấu hổ về việc uống rượu nhiều, để ngày nào cũng bị vợ chửi rủa. Anh chồng đang làm việc tại cơ quan, vợ đi siêu thị gọi điện bảo: Em mua nhiều thực phẩm quá, anh đến để giúp em xách về có được không? Ôi, anh còn lâu mới được nghỉ, em gọi taxi về nhà đi nhá. Một lát sau cô vợ hồ hởi gọi lại cho chồng: Em đã giải quyết cách khác nhanh gọn rồi, đỡ hẳn một khoản tiền taxi đấy. Anh chồng mừng rỡ nói đùa với vợ: Em bán lại cho người khác rồi à? Nghe chồng nói như thế, cô vợ mới phỉ cười đáp: Không phải là bán, mà là em biếu không cho cái dạ dày của mình rồi. Chuyện ngắn vui vợ tôi. Tôi cực kỳ đẹp dai, còn vợ tôi thì lại xấu như ma, mồm vêu, răng lòi hết cả da, béo ục ịch, nặng khoảng tà ba. Dù nặng tà ba nhưng ngực của vợ tôi lại phẳng như xoa. Nếu có xẻo ra đặt lên bàn cân chắc cũng chỉ được 1-2 hoa. Bù lại được cái là bắp tay của vợ tôi rất to, to bằng bắp chân, còn bắp chân thì to bằng thân cây đa trồng ngoài ngã ba. Trước đây tôi rất sợ bóng tối, đi ngủ phải bật đèn sáng trưng, nhưng từ khi có vợ, tôi đã từ bỏ hoàn toàn thói quen ấy. Bởi đối mặt với hai nỗi sợ, người ta đành phải chọn nỗi sợ nhỏ hơn. Có đêm đang ngủ, tôi thấy khó thở quá, choàng tỉnh dậy, phòng ngủ thì tối om, chẳng nhìn thấy gì cả. Chỉ thấy hai chân của vợ tôi quặp chặt lấy cổ tôi. Trời ạ, sao em lại quặp chân lên cổ anh thế này? Đâu, là tay em đấy chứ. Em đang ôm anh mà. Ừ thì tay, nhưng em giận anh sao? Sao ôm anh mà lại quay lưng về phía anh thế? Đâu, lưng đâu mà lưng, em đang áp ngực vào anh đấy chứ. Tắt điện trong khi ngủ quả là phiền phức, nhưng cũng nhờ tắt điện nên tôi mới dám gần gũi và quan hệ với vợ. Bởi cái bóng tối mênh mông, sâu thẳm ấy chính là người bạn, là đồng minh giúp cho trí tưởng tượng của tôi bay xa, thoát ra khỏi cái thực tế phũ phàng. Người ta làm tình với vợ chỉ mệt sức, còn tôi thì mệt thêm cả đầu óc bởi phải tưởng tượng quá nhiều. Tôi cũng chỉ dám trung thành với cái kiểu truyền thống, trai trên gái dưới. Nhiều lúc vợ cũng muốn đảo ngược vị trí, nhưng tôi nhất quyết không đồng ý. Việc gì thì tôi chịu, chứ liên quan đến tính mạng con người, làm sao mà tôi chịu được. Đẹp trai mà lại có vợ xấu, kể cũng xấu hổ thật. Nhất là khi ra đường hay đi gặp bạn bè họp lớp liên hoan. Ở những cuộc vui ấy, khi bạn bè tôi thường mang người yêu, vợ con của chúng theo để khoe, để tự hào, thì tôi chỉ đi có một mình. Ai hỏi thì tôi bảo là vợ bận ở nhà chăm con, giặt giũ, dọn dẹp. Vừa được tiếng là có vợ chăm chỉ, vừa đỡ phải xấu hổ. Thế nhưng có những dịp, có những việc mà không thể không cho vợ đi cùng. Chẳng hạn như đi vào nhà hàng ăn mừng sinh nhật vợ, đi thăm bạn vợ đẻ, đi tẩy lông chân cho vợ. Những lần như thế, tôi thường đeo kính râm khẩu trang kín mít, đội mũ bảo hiểm, loại nồi cơm điện, có kính chắn và vành rộng, bành ra vòng quanh hàm. Không nhìn thấy cái mặt đẹp dai của tôi thì dù vợ tôi có xấu thế nào cũng chả ai thèm bàn tán gì sao. Nhưng có một lần lúc hai vợ chồng đi ăn, đang chuẩn bị chọn món, thì thằng phục vụ lại ghé sát tai tôi nhắc nhở: Anh thông cảm, nhà hàng em quy định là trong lúc ăn khách không được đội mũ bảo hiểm, cũng không được đeo khẩu trang ạ. Nó nói thế rồi, tôi cũng đành phải tháo mũ, gỡ khẩu trang để lộ cái mặt đẹp dai của mình ra chứ biết làm sao. Vừa nhìn thấy mặt tôi, mấy thằng choi choi bàn bên cạnh đã cười rinh rít chỉ trỏ, thì thầm to nhỏ:
Anh kia đẹp dai mà lại lấy vợ xấu thế nhỉ? Cái này gọi là bông hoa nhài cắm bãi cứt trâu đấy. Ví cũng ngu. Câu đó ý nói con vợ đẹp lấy thằng chồng xấu. Còn đây ngược lại cơ mà. Ừ, thế trường hợp này phải dùng câu gì nhỉ? Phải là đất phù sa trồng hoa cứt lợn. Rồi cả lũ phá lên cười. Cười xong, chúng nó lại tiếp tục. Nhưng mà tao thấy hình như vợ chồng nhà này đi SH đấy. Đố chúng mày biết, con SH ấy là của ai? Đương nhiên là của con vợ rồi. Nếu không thì đâu có công bằng. Ờ, thế nếu một thằng rất xấu chở một con rất xinh bằng xe SH thì xe đó là của ai? Đương nhiên là của thằng đó rồi. Ừ, thế nếu một thằng rất xấu đi con quay tàu cũng rất xấu chở một con rất xinh thì xe đó là của ai? Ôi hỏi khó quá, của ai vậy? Thì của thằng đó, nó làm xe ôm mà. Chúng nó lại ngặt nghẽo cười. Tôi nóng mặt, định cầm cái bát quay sang ụp vào đầu chúng nó. Nhưng nghĩ lại, thấy chúng nó nói đúng quá nên thôi. Cúi mặt ăn tiếp. Vợ tôi cũng nghe được hết những gì chúng nói. Và chắc cũng hiểu tôi đang nghĩ gì. Như thể để bù đắp, nàng ân cần gắp 2 hòn dái gà bỏ vào bát của tôi. Giọng dịu dàng, ăn đi anh, ăn gì bổn ấy. Đàn ông ai mà chẳng thích vợ đẹp. Và bạn hẳn đang thắc mắc là tại sao tôi lại lấy vợ xấu thế. Chắc hẳn vợ tôi phải có ưu điểm gì đó rất xuất sắc. Bù đắp lại cái thua thiệt về nhan sắc. Vâng, bạn nói rất chính xác. Cô ấy là con gái duy nhất của bố cô ấy. Bố cô ấy là ông chủ của một chuỗi các nhà hàng ăn uống nổi tiếng của thành phố. Đến thằng ngu nhất cũng hiểu rằng nếu tôi lấy cô ấy thì lúc bố cô ấy chết đi, chắc chắn toàn bộ của cải và chuỗi những nhà hàng đó đều sẽ là của vợ chồng tôi. Thế nên lúc cô ấy cầu hôn tôi có suy nghĩ chút xíu rồi cũng nhận lời. Nhưng rồi vẫn còn hơi băn khoăn. Tôi thở dài nói, bố em còn trẻ và khỏe thế thì biết bao giờ. Vợ gục vào vai tôi nũng nịu. Nhìn vậy thôi chứ, nhưng mà bố em bệnh tật đầy người ra, tim gan, phèo phổi, sắp hỏng hết rồi. Tôi tin là vợ mình không nói dối, bởi ngay trong tiệc cưới, chắc là do quá vui khi trút được gánh nặng đeo trên người bấy lâu nay, nên bố vợ tôi uống hơi nhiều. Rồi ông có biểu hiện đau tim, ông đánh rơi cái cốc vỡ choang, rồi đưa tay lên ôm ngực, mắt trợn ngược. Mọi người tức tốc gọi xe đưa ông đi cấp cứu. Ông đã mừng thầm, nhưng rồi sau khi 2 hôm nằm viện, lại thấy ông khỏe mạnh bình thường như chưa hề có cuộc đau tim. Sau này cũng có vài lần bố vợ tôi chết hụt, nhưng chỉ là chết hụt thôi, thành ra tôi vẫn chỉ là mừng hụt, chứ chưa được mừng chính thức lần nào. Sáng nay tôi đang ngồi xem phim Nhật, trên máy tính thì vợ nhắn tin. Bố đang cấp cứu, anh đến bệnh viện ngay nhé. Lần này có vẻ nguy cấp, khó qua khỏi đấy. Nghe vậy tôi hăm hở tạm dừng phim để lát nữa về xem tiếp. Vội vàng phi ngay tới bệnh viện. Bố vợ tôi nằm ở đó, dây dựa, ống thở nhằng nhịt. Dù có vẻ mỏi mệt, nhưng thấy tôi đến, ông vẫn đưa tay vẫy tôi lại, giọng thì thào như trăn trối. Bệnh của bố nặng quá rồi. Nội tạng gần như hỏng hết. Lần này chắc bố khó qua khỏi. Tôi nắm chặt lấy tay bố rồi gào lên. Ôi phủi phui cái mồm bố chứ. Bố đừng nói như thế. Bố không thể chết được đâu. Bố sẽ sống mãi cùng chúng con. Bố khẽ gượng cười bảo. Bố cũng rất mong như vậy. Chính vì thế bố quyết định lần này sẽ bán hết chuỗi nhà hàng. Bán luôn cả căn biệt thự nhà mình. Cả ô tô, đồ đạc trong nhà. Bố cũng bán hết để dồn tiền sang Mỹ chữa bệnh. Tôi rất nấc nghẹn lên. Bố bán hết, không để lại cho con gì sao? Bố phều phào. Có chứ, bố để lại cho con thứ quý giá nhất. Ấy là đứa con gái yêu quý của bố. Tôi nghe vậy càng gào khóc thảm thiết. Bố xúc động quá, mới vỗ về. Con yên tâm, y học bên Mỹ họ có nhiều máy móc hiện đại lắm. Sang đó chữa thì khả năng sống của bố là cao lắm. Tôi vẫn chưa thể ngừng nức nở, gục mặt xuống bên giường bố lòng thầm nhủ. Bố khả năng sống cao, chứ còn con thì chết hẳn rồi bố ơi, hu hu.
Chuyện vui, thương bố. Sau một hồi rung lên phành phạch bởi đoàn đường gồ ghề lô nhô đá gạch, chiếc xe khách cũng dịu dàng trở lại. Giờ thì nó lại chạy gì gì êm êm mềm mại. Thế nhưng vợ hắn thì chưa yên, bởi hắn vẫn nghe thấy tiếng mổ cào nhàu làu bạo bên tai. Bao nhiêu ngày thì không sao, lại chọn đúng cái ngày rằm để mà sinh sự, mất toi mấy con lợn chứ lị. Hắn và vợ đang trên đường về quê thăm bố. Bố hắn ốm liệt giường đã mấy tháng nay. Vợ chồng hắn làm ăn xa trên thành phố, bận túi bụi nên cũng ít về. Việc ăn uống tắm rửa vệ sinh của cụ thì đã có các chú, các thím, các cô ở quê lo. Cũng có đợt hắn thấy ngại với các cô chú ấy quá nên nói khéo vợ cố thu xếp công việc để về thăm, thì vợ hắn gắt lên: lợn thì làm thịt rồi, về thì ai bán hả? Nghỉ một ngày là mất cả mớ tiền đấy. Bố ở nhà đã có người chăm rồi, mình về chỉ tổ vướng chân chứ ích gì. Mà ngẫm, vợ hắn nói cũng đúng. Bố hắn giờ nằm liệt giường, nói năng thều thào nằng nhọc. Về thì cũng chỉ nhìn nhau, chứ có hàn huyên, tâm sự được gì đâu. Trong khi nghỉ một ngày bán hàng, mất tiền đã đành, lại còn mất khách nữa chứ. Họ tới hàng hắn, không thấy hắn bán thì họ phải quay sang hàng bên cạnh. Mà sang hàng bên cạnh thì mấy con mù đó sẽ không bỏ lỡ thời cơ chèo kéo khách mà nói xấu hắn. Nào là nhà đó toàn cân điêu đấy, toàn thịt ế đấy, để mấy hôm rồi. Với cả nó toàn thu mua lợn chết lợn bệnh, ăn vào thì có mà mang tật. Nào là đừng mua nhà đó nữa, cứ qua đây, em để phần cho miếng tươi, miếng ngon nhá. Cái trò buôn bán kèn cửa hèn hạ ấy, hắn còn là gì chứ? Bởi nếu phải hôm cái hàng thịt bên cạnh nghỉ bán mà khách quen của họ sang hàng của hắn, thì hắn cũng nói y chang như thế mà. Ấy vậy nhưng vợ chồng hắn bán rất khá. Ngày thường thì cứ hết veo một con lợn hơn tạ. Ngày rằm mồng 1 người ta sắp cỗ nhiều thì vài ba con cũng vẫn không đủ. Nay rằm nên tối qua nhà hắn đã làm thịt sẵn 3 con rồi. Nhưng sáng nay đang chuẩn bị khiêng ra chợ thì bỗng nhận được tin bố ở nhà đã yếu lắm, về nhanh kẻo không kịp. Vợ hắn ngẫm ngợi một hồi rồi dè dặt mở lời: hay là anh cứ về trước đi, em ra chợ bán hết thịt rồi về sau. Chứ về bây giờ mà bố chưa mất luôn thì có phải là phí 3 con lợn không? Ôi bố yếu lắm rồi, chắc là sẽ mất trong sáng nay thôi. Em về luôn cùng anh đi, kẻo bà con biết chuyện, họ lại bảo mình coi mấy con lợn hơn bố đấy. Đó là lý do vợ hắn vùng vằng cáu cẳn trên xe. Hắn cũng chả buồn nói gì. Kệ, giỏi lắm thì cũng chỉ cằn nhằn được một lúc thôi. Mệt là sẽ nghỉ thôi mà. Ấy thế nhưng không. Từ bắt đầu lúc lên xe mụ cứ lẩm bẩm suốt và cứ nhai đi nhai lại cái điệp khúc. Bao nhiêu ngày thì không sao, lại chọn đúng cái ngày rằm mà sinh sự, mất toi mấy con lợn. Chỉ khi về đến cổng nhà, thấy bà con họ hàng qua hỏi thăm đông đúc, lúc ấy cái mồm của vợ hắn mới chịu ngậm lại. Bố hắn nằm đó, da bợt bạt, môi nhợt nhạt, nhìn như người đã chết rồi. Nếu cái mắt không còn hấp háy, cái môi không còn mấp máy, cái đầu không thỉnh thoảng cửa quậy, thì chả ai tin là cụ còn sống. Người ta bảo cụ chưa muốn đi là bởi cụ còn đương đợi vợ chồng thằng Cả về. Thấy bố như thế, hắn chẳng kịp thay quần áo, chẳng kịp rửa mặt mũi chân tay, chỉ kịp cất cái ba lô vào trong ngăn tủ, cuống cuồng khóa cánh lại, rồi chạy ùa tới quỳ sụp bên giường bố, gào lên nức nở. Mấy người em trai em gái, em dâu, em rể hắn ngồi quanh bố nãy giờ được thể cũng nấc lên theo. Tất cả tạo thành một mớ âm thanh nhồn nhạo và hỗn độn, vừa kịch tính cao trào vừa nghẹn ngào bi thảm. Bà con lối xóm sang thăm thấy cảnh đó, không ít người phải đưa vạt áo lên lau mặt sụt sùi. Vậy nhưng khi quay lại, hắn thấy vợ hắn vẫn ngồi trơ trơ, môi thì mím chặt, mặt thì lạnh tanh, mắt chẳng chảy ra giọt lệ nào. Hắn ghé tai vợ thì thào: khóc đi em, mọi người đều khóc cả, mẹ em cứ ngây ra vậy sao được? Vợ hắn cau mày: nước mắt nó không chảy ra thì khóc thế nào? Hắn phẩy tay: thì cứ gào lên là được, không cần nước mắt. Em ngồi im như thế, bà con láng giềng lại nghĩ là em không thương bố đấy.
Nói xong, hắn lại tiếp tục nắm chặt lấy tay bố rồi lắc lắc gào khóc. Vừa khóc hắn vừa phải để ý xem biểu hiện của vợ thế nào. May quá, hắn đã nghe thấy tiếng mụ hức hức sau lưng. Dù là chưa thực sự nức nở, nhưng thôi, như thế cũng là tốt lắm rồi. Thiên hạ chả còn cớ gì mà xì xào được nữa. Bất chợt, bố hắn run run vẩy vẩy cái bàn tay gầy guộc với những đường gân xanh lè, ngoằng ngoằng như rễ tre. Ý muốn gọi con cháu lại gần. Lập tức hắn gọi mọi người xúm lại. Hu hu, bố ơi, bố muốn dặn dò gì chúng con đấy hả? Ông cụ chậm chậm nâng cái mí mắt nặng, trĩu lên. Hai bờ môi khô khốc trắng bệch từ từ tách ra. Cái lưỡi bên trong khẽ ngỏ nguậy, phều phào. Bố có chôn một cây vàng ở góc buồng, dưới cái chum gạo. Bố cho vợ chồng con út để sửa lại cái nhà cho tử tế. Còn thằng hai, bố dành dụm cho vợ chồng mày được 50 triệu. Hãy dùng tiền đó mà tu chí làm ăn. Bố nghèo nên chẳng có mà cho chúng mày nhiều. Thế còn vợ chồng con thì sao ạ? Vợ hắn gào lên rồi từ phía sau nhào đến bên ông cụ. À, vợ chồng anh cả dạo này bận mãi, chắc làm ăn khấm khá. Thôi thì nhường cho các em. Giọng bố hắn chậm và yếu dần đi, mắt mờ dần, đầu ngoẹo sang một bên rồi lịm hẳn. Tức thì vợ hắn trồm lên, bấu chặt lấy bờ vai của ông cụ rồi lắc, rồi giật liên hồi. Không được bố ơi, không thể như thế được bố ơi là bố. Giờ thì vợ hắn khóc thật rồi, giọng nghẹn đi, nước mắt giàn giụa. Mụ khóc to đến nỗi mấy người ở ngoài sân lại tưởng ông cụ sống lại nên chạy thọc cả vào. Mụ khóc át cả tiếng của hắn và tiếng của vợ chồng cô út, chú hai. Đấy, thế mà vừa rồi hắn lại cứ lo là vợ hắn không khóc được thì sẽ bị bà con xóm giềng cười chê, dị nghị. Giờ thì yên tâm rồi, vợ hắn khóc tu tu thế này, còn ai mà dám bảo vợ hắn không thương bố chứ? Đã lừa được, có hai tên cướp đột nhập vào nhà đôi vợ chồng trẻ. Trước khi lục soát để cướp tài sản, một tên lấy viên phấn vẽ một vòng tròn xuống nền nhà và ra lệnh. Hai đứa chúng mày ngồi vào trong đó đi, đứa nào thò chân ra ngoài tao sẽ bắn chết. Khi hai tên trộm lấy hết tiền bạc và tài sản quý đi mất, người chồng ôm chầm lấy vợ cười lớn. Em ơi, thế là anh lừa được bọn chúng rồi. Người vợ sững sốt, nhìn chồng hy vọng. Trong lúc chúng quay mặt vào tủ để lấy vàng, anh đã 3 lần thò chân ra ngoài vòng mà chúng không hề thấy gì, em ạ. Tâm sự, một anh nói chuyện với người yêu trong công viên. Trong trái tim anh luôn luôn mang hình bóng em. Cô gái bảo, xin anh đi. Lại 3 hoa nữa rồi. Trái tim làm sao mà to tới mức đựng được cả em chứ. Chàng trai lại bảo, em là máu là thịt là bộ não của anh. Cô gái bảo, em đã bảo là đừng 3 hoa nữa mà. Mà sao anh toàn ví em với những thứ vật chất như vậy? Chàng trai lại bảo, trong lòng anh luôn luôn chứa đựng tình yêu, chứa đựng hình bóng của em. Cô ngắt lời, nếu vậy anh đừng bao giờ đau bụng. Nếu không làm thì sao giữ được em lâu mãi chứ? Trứng ngót, có một chị mới về làm dâu. Hôm ấy mẹ chồng bảo cô luộc rau muống. Chị ta đổ rau vào nồi luộc, nhưng đến khi chị ta vớt rau ra thì chỉ còn có một đĩa. Chị ta sợ mẹ chồng ngờ rằng mình đã ăn vụng, nên ôm mặt khóc tu tu. Thấy chị ta khóc, mẹ chồng hỏi, tại sao con khóc? Chị ta liền kể lại sự tình. Mẹ chồng nói, ôi dào tưởng gì, cái đó thì có gì đâu mà con khóc. Luộc rau thì bao giờ nó cũng bị ngót đi như thế đấy. Lần khác, mẹ chồng sai chị ta mang 5 quả trứng đi luộc. Chị ta ăn hết 2 quả.
Mẹ chồng hỏi, ô hay, sao luộc 5 quả mà bây giờ chỉ còn lại 3 quả? Chị ta trả lời gọn lọn, tại nó ngót đi đấy mẹ. Lại càng tốt, ông bố ở quê ra thăm con gái bảo với chồng rằng, tối nay anh đi mượn mấy băng video cho bố xem. Bố thích xem phim tâm lý, trưởng bộ hay xã hội đen, nhưng mà nhớ cẩn thận, kẻo lấy nhầm phải phim con heo đấy nhá. Người bố ngạc nhiên, hỏi, thế phim con heo là phim gì? Cũng tốt mà. Nó là loại phim hoạt hình phải không? Bố rất thích xem. Ôi dồi ôi, bố xem phim đấy làm gì? Toàn chuyện bậy bạ của con heo ấy mà. Nếu vậy thì càng tốt chứ sao? Ông bố giải thích, vì ở nhà bố đang nuôi một đàn heo nái, nên cần xem nó bậy bạ đến như thế nào để còn áp dụng cho đàn heo của mình cho có hiệu quả con à. Rơi dần, có một anh chàng đèo người yêu đi chơi phố, bỗng, anh ơi, em bị bay mũ mất rồi. Thế à? Thế thì để anh quay lại nhặt nhá. Thôi, ở phía đằng trước cũng có hàng mũ kia kìa, tiện anh mua cho em một cái mũ mới đi. Một lúc sau lại tiếp, anh ơi, em bị rơi guốc rồi. Ấy chết, thế thì để anh quay lại nhặt ngay cho. Thôi, ở phía đằng trước có hàng guốc kìa, tiện thì anh mua cho em một đôi mới đi. Một lúc sau nữa, em ơi, hình như sắp đến hàng quần áo rồi đấy em ạ. Vợ chồng lính trẻ viết thư. Có một đôi vợ chồng lính trẻ cùng say mê thơ ca văn học. Sau một lần đi nghỉ phép, khi về đơn vị, anh ta nóng lòng muốn biết kết quả của chuỗi ngày hạnh phúc ấy nên đã gửi thư về cho vợ. Trong thư chỉ có mỗi dấu hỏi chấm. Chị vợ hiểu ý chồng muốn học nhà văn nọ nên thư phúc đáp chỉ là một dấu chấm than. Anh chồng thần người ra nghĩ, cái dấu này vừa có thể báo tin vui nhưng cũng có thể là than ôi công cốc. Anh đành viết 2 câu thơ gửi cho vợ. Em ơi, kết quả thế nào? Mau mau hãy báo tin vào cho anh, nhanh. Vợ liền trả lời, về phép anh cấy mà già, gặm được ruộng ngấu, dễ đà bén ngay, hay. Thay đổi thói quen. Mỗi buổi tối trước khi lên giường, trước lúc tắt đèn, người chồng hôn vợ rồi nói, chúc em ngủ ngon. Mẹ của 3 đứa trẻ. Người vợ nghe mãi cũng nhàn. Với câu chúc như thế, một hôm chị đánh thức chồng dậy giữ khuya. Ít phút sau người chồng hôn vợ thì thầm, chúc em ngủ ngon, mẹ của 3 đứa trẻ. Người vợ đáp lại, chúc anh ngủ ngon, cha của 2 thằng bé. Tửu sắc. Có một ông nọ nghe lòm thấy người ta lúc ngồi ăn cứ hay nói đến chữ tửu sắc. Anh ta biết tửu là rượu, còn sắc thì anh ta đoán là cơm. Đã nói đến rượu thì phải nói đến cơm, chắc chả còn gì khác. Một hôm, có người bạn mời ăn cỗ, anh ta uống rượu đã ngà ngà, liền lên mặt ta biết chữ, bảo với bạn, thôi cho sắc ra đây đi chứ. Người bạn cho rằng anh ta muốn đòi đi chơi gái, bèn nói, vâng vâng, cứ uống rượu đi đã, rồi thế nào cũng có sắc. Anh ta càng được thể khề khà, bao giờ tôi cũng thế, có tửu thì phải có sắc mới được, không có sắc thì tôi cồn cào không chịu được đâu. Người bạn vừa cười vừa ép anh uống thêm rượu nữa. Anh ta đợi mãi vẫn không thấy cơm đưa ra, lại dục. Thôi thì cho sắc ra đi, tôi không chịu được nữa rồi. Thứ nhất thì cho tôi sắc nóng, thứ nhì thì cho tôi sắc nguội, nhược bằng không có nữa thì cho tôi sắc xém cũng được. Vừa lúc ấy, vợ bạn từ trong nhà bưng liễn cơm ra. Anh ta trông thấy mừng quính, một tay vỗ đùi, một tay trò liễn cơm bảo, có thế chứ lị, bác còn hãm tôi mãi, chẳng sắc kia là gì. Bạn cho là anh ta muốn chọc ghẹo vợ của mình, liền nổi khùng lên, vừa đánh đuổi vừa mắng. À, mày muốn sắc của ông à? Này thì sắc này, sắc này.
chưa đủ hay sao? Người vợ cằn nhằn vì người chồng ăn bám. Anh chỉ ăn với ngủ, không biết làm cái gì khác hơn hay sao? Anh chồng chỉ vào 6 đứa con rồi nói, thế cái gì đây? Bấy nhiêu chưa đủ hay sao? Tôi biết, không kiên nhẫn được nữa. Cô vợ liền hét vào mặt chồng. Sống với anh tôi không thể nào chịu nổi nữa rồi. Anh chồng buông lời đáp. Thì cô quay về với mẹ cô đi. Cô vợ khóc nức nở. Anh thừa biết là bà ấy đã mất rồi cơ mà. Tất nhiên là tôi biết chứ. Hải đời nó. Cha nói, ba nhắc con, trong quan hệ với người đàn ông đó con nên cẩn thận. Kẻo có lúc nó làm hại cả đời con thì ba buồn lắm. Đứa con gái thưa, dạ thưa ba, con cũng biết vậy chứ. Nên con đã làm hại đời hắn trước rồi ba à. Dạy gái, sếp bảo nữ thư ký, nếu em mặc váy ngắn thêm chút nữa, anh sẽ tăng cho em một bậc lương. Anh nhớ là giữ lời hứa đấy nhá. Nhưng nếu anh đưa em 2 tờ, em còn cho anh xem chỗ mổ ruột thừa nữa cơ. Sếp liền xòe ngay 2 tờ và bảo, em cũng phải giữ lời hứa đấy nhá. Nào thế thì cho anh xem đi. Chúng ta lên ô tô cho nó tiện anh à. Ô tô chạy được một quãng, nữ thư ký chỉ tay vào một bệnh viện và bảo, đây, chỗ em mổ ruột thừa đây. Chữ gì? Có hai vợ chồng mới cưới, chồng chỉ chữ song hỷ mà đố vợ. Đố em đó là chữ gì? Vợ đáp, song hỷ. Không phải. Thì tam hỷ. Cũng không phải. Thì tứ hỷ. Cũng không phải nốt. Vậy thì là chữ gì? Anh nói đi. Đó là ngũ hỷ. Vợ mỉm cười hiểu ý chồng. Sớm mai thức dậy, nàng tủm tỉm nói với chồng, anh ơi em biết rồi, đó là chữ sướng hỷ. Xin lỗi, sau khi khám xong bác sĩ bảo với nữ bệnh nhân, thưa bà, tôi xin báo cho bà một tin vui. Nữ bệnh nhân cắt ngang lời bác sĩ, ấy chết, bác sĩ đừng gọi em như thế, em vẫn chưa lập gia đình ạ. Bác sĩ bảo, vậy thì xin lỗi cô, tôi xin báo cho cô một tin buồn. Bệnh nhân hỏi, gì vậy bác sĩ? Bác sĩ đáp, cô đã có thai. Như búp bê. Trong bữa ăn tối của gia đình, Quân tả cho cả nhà nghe về cô thư ký mới của chàng. Cô ta rất siêng năng, có tư cách và khéo léo lắm. Trông người cô ấy dễ thương như một con búp bê. Vợ Quân bắt đầu cảm thấy bực tức hỏi gặng, dễ thương như một con búp bê cơ à? Quân trêu vợ nên đáp, đúng, một con búp bê rất xinh đẹp. Bé Thùy, con gái của Quân, mới được 5 tuổi hỏi bố, thế cô ấy có nhắm mắt lại khi bố đặt cô ấy nằm xuống giống con búp bê của con không hả bố? "15 phút nữa, một cô gái hẹn giờ để người yêu đến gặp. Đúng giờ hẹn mà người yêu lại chưa tới. Cô liền gọi điện giục. Vừa nghe tiếng cười ở bên kia đầu dây, cô liền nũng nịu nói, anh đến ngay đi, chỉ đợi thêm 15 phút nữa là em chết mất. Nào ngờ do vội nên cô bấm nhầm số, chỉ nghe thấy đầu dây bên kia trả lời, chúng tôi là cửa hàng bán quan tài, quý khách muốn mua loại nào, 15 phút nữa chúng tôi sẽ cho người mang tới. Quà sinh nhật. Có một ông chồng quá bận rộn với công việc nên quên cả sinh nhật của vợ. Hôm đó, đến sinh nhật của vợ, anh cũng quên như những năm trước. Vợ anh ta vừa khóc vừa than vãn là anh không yêu mình như trước nữa. Trong lúc này anh ta bỗng lóe ra một ý, liền nói,
Em không nên trách anh là quên ngày sinh nhật của em. Vì anh không thấy em già đi một chút nào, thì anh làm sao nhớ ngày sinh của em chứ? Vợ nghe được câu nói đó của chồng liền tươi cười, đổi buồn thành vui. Không thích tiền. Cô gái nói, em không thích tiền. Tình yêu của em không thể mua bằng tiền được đâu. Chàng trai hỏi, thế thì em thích gì nào? Dạ, em thích một ngôi biệt thự gần biển. Như vậy thì tình yêu của chúng mình càng nồng thắm hơn ạ. Nhìn thấy, chị biết không, sáng sớm hôm nay, chỉ chút nữa thôi là tôi đã nhìn thấy chồng chị. Vì sao lại là chỉ chút nữa? Nếu tôi không nhớ nhầm, thì biển số xe của chồng chị là 2456 có phải không? Ừ thì đúng rồi. Thế thì đúng rồi, sáng nay tôi nhìn thấy chiếc xe mang biển số là 2457. Lời nói đúng. Một chị hỏi bạn của mình, những lời anh và chị nói với chị trước khi lấy nhau đều là thật lòng cả chứ? Điều gì thế? Anh ấy nói anh ấy không xứng với tôi. Ăn vỏ bỏ ruột. Một bữa nọ, Thiệm lên huyện, ghé vào nghỉ mát nơi cái quán dưới gốc cây đa dù. Phía ngoài quán có kê một cái chõng tre. Thiệm ghé đít ngồi ở đó, ngó vào trong, thấy có thớt phản lớn trải chiếu bông đàng hoàng. Ở trên có mấy người khách, ăn mặc bảnh bao, ăn uống, cười nói bô bô. Ngứa mắt quá, Thiệm liền mua một trái chuối, lột vỏ, ném ruột chuối cái bẹt, rồi nhâm nhi cái vỏ chuối. Người ngồi bên cạnh Thiệm hỏi, ông này là nhỉ? Ăn chuối ai lại đi ăn vỏ bỏ ruột? Thiệm mới cười bảo, ăn ở trong thì ra cái gì? Khác nào ăn cái con cu. Đám người sang trọng trong kia chột dạ. Chuyện góp nửa tiền xây đình làng. Đã từ lâu, đám hương lý trong làng cứ định xây một ngôi đình mới. Nhưng chưa có đủ tiền, họ rất nóng ruột vì có xây đình thì mới có dịp kiếm trác. Thủ Thiệm định bụng sẽ sửa lưng họ một vố. Trong một cuộc họp làng, đám hương lý cứ xoay quanh chuyện đình làng. Thủ Thiệm cho biết ý kiến. Nếu như làng tính xây đình mới thì khi khởi công tôi xin cúng làng nửa tiền. Cả bọn mừng quýnh lên, bắt tay chuẩn bị ngay. Đến ngày khởi công, làng sai người đến nhắc Thủ Thiệm. Thủ Thiệm móc túi lấy ra 10 đồng ăn ba, đưa cho người kia, bảo hãy đem về nộp cho làng. Người kia tần ngần nhưng không biết ất giáp ra sao. Cầm về đưa cho làng. Các quan viên chức sắc ngạc nhiên, kẻ nọ người kia mới vớ lẽ ra bị hố với Thủ Thiệm. Té ra là Thủ Thiệm chơi chữ. 10 đồng ăn ba, tính ra là đúng có nửa tiền. Thủ Thiệm đã cúng làng không thiếu một đồng nào. Vậy xây đình mới, thế là phải đình lại. Câu chuyện chét phân lên tay lý trưởng. Một hôm đi chơi về, biết tên lý trưởng và thằng con của y cũng về cùng đường. Đường đi phía sau, Thủ Thiệm kiếm mấy cái que, lấy cứt bôi lên cắm giữa đường. Đoạn vào một bụi cây gần đó giả vờ ỉa vất, đít quay ra đường. Một lúc sau hai cha con lý trưởng đến, thấy có người ngồi ỉa bên đường. Lý trưởng ra oai, đứa nào ỉa vất đó, tao quất cho mấy roi chứ lị. Thấy mấy cái que cắm trên đường, lý trưởng liền rút một que làm roi. Nghe trong tay nhờn nhờn, ngó lại thì thấy tay mình dính đầy cứt. Lý trưởng liền vứt roi, nhìn lên thì người ỉa vất đã chuồn mất rồi. Ngó xuống mấy cái que, que nào cũng dính đầy cứt.
Chuyện đánh lý trưởng. Tên lý trưởng của một làng nọ rất căm thù thủ thiểm vì đã từng bị thiểm sửa lưng cho mấy bận đau điếng. Hắn dặn bọn chân tay rằng có dịp cứ bắt trói thủ thiểm lại, đánh cho nhừ tử. Lời đe dọa đó đến tai thủ thiểm. Một đêm khuya, người ở làng này nghe có tiếng la: bắt được thủ thiểm rồi, bắt được thủ thiểm rồi. Đó là tiếng chửi, tiếng đánh thình thịch, tiếng la. Dân trong xóm đổ ra coi, thấy lý trưởng và mấy người nữa đang đánh. Đá một người, vừa đánh vừa nói: nó đây rồi, đánh đi bay, đánh thả sức cho tao, thủ thi om. Người bị đánh, miệng đầy lá, cứ ú a ú ớ trong cổ họng. Có mấy người cùng vầy hùa với lý trưởng xông vào đánh ké. Thủ thiệm bị đánh tơi bời, đánh đã nư. Lý trưởng sai người đem thủ thiệm ra trói lại ở cột cờ trước đình làng, để đó suốt đêm. Sáng ra cả làng đến xem thủ thiệm bị đánh. Nhưng lạ chưa kìa, người bị trói chính là lý trưởng. Người lý trưởng bơ phờ, bùn đất trét đầy mặt mũi, đứng không nổi. Lý trưởng chửi không hết một câu. Trời ơi! Về sau mới vỡ lẽ ra là thủ thiệm đã giả làm lý trưởng, cùng với mấy người bạn đón đường tên lý trưởng đi đánh bạc về khuya rồi trị cho một trận. Cho thầy bói ngồi nhờ bàn thờ. Ở xóm trên có một mồ quá, cỡ tuổi thủ thiệm. Mộ này rất hởm hĩnh kinh người quá thể, cả xóm đều ghét. Vậy là thủ thiệm đến chơi, nói với mồ quá: bữa nay chồng bậu chết rồi, bậu ở một mình cũng buồn. Thôi, bậu lấy qua đi, qua về với bậu cho vui cửa vui nhà. Mồ quá nguyết dài: ngữ ông mà đòi lấy tôi, làm như cái xứ này hết đàn ông rồi chắc. Để tôi dẹp bàn thờ, chồng tôi xuống đất, rồi lấy ông nhỉ. Thủ thiệm không nói không rằng ra về. Một hôm, biết mồ quá đi chơi bên kia sông, nhà vắng người. Thủ thiệm dắt một lão thầy bói tới nhà mộ nọ. Thiệm nói với lão thầy bói: tôi nghe tiếng thầy bói linh lắm, nên mời thầy về bói cho vợ chồng tôi một quẻ. Bà nhà tôi đi chơi đâu đó chưa về, giờ thầy ngồi chơi, tôi nấu cơm mời thầy ăn, rồi nằm nghỉ, chờ nhà tôi về. Thiệm lục tìm gạo, nấu cơm và leo lên giường thờ, dọn hết đồ thờ xuống đất. Lão thầy bói ăn uống xong xuôi, Thiệm liền dắt lên giường thờ chồng mộ quá rồi bảo: mời thầy lên giường nằm nghỉ ạ, chắc là xế chiều nhà tôi mới về. Lão thầy bói yên chí đánh thẳng một giấc. Xế chiều mộ quá về, thấy nhà cửa bừa bãi, mâm chén lung tung. Ngó lên thấy lão thầy bói đang ngáy khò khò. Mộ quá tức quá, lôi lão thầy bói xuống, nắm tóc vừa giật vừa đánh: mộ tổ mi, mi ở đâu mà dám leo lên giường thờ chồng tao mà ngủ hả? Lão thầy bói sợ quá mới lắp bắp: dạ, tôi là bà, chồng bà dắt tôi về đây, chờ bà về để coi quẻ cho bà mà. Ông dắt tôi lên giường ngủ, chứ tôi có biết gì đâu. Chứ ông ấy đi đâu rồi? Lạ quá nhỉ, chứ còn bà thờ chồng đâu nữa? Mộ quá mới chợt nhớ ra rồi chửi: tổ cha cái thằng thủ thiệm, chứ không còn ai vào đây hết. Mua tôm. Thủ thiệm lên chơi nhà bạn ở Vạn Tam Kỳ. Nghe nói ở chợ Vạn có một mụ bán cá nổi tiếng đanh đá chua ngoa. Bọn hàng tôm hàng cá còn phải kiêng mặt. Thủ thiệm để bụng chuyện này. Mấy bữa sau, thủ thiệm đến hàng mụ kia để mua tôm. Ngã giá xong xuôi, thiệm ngửa hai bàn tay chập lại, nói với mụ hàng: nhờ chị đổ tôm vào bàn tay, chứ tôi không có gì để đựng. Xong, thủ thiệm bụng mớ tôm đi thẳng. Mụ kia chạy theo kêu: này, ông kia, tính gạt lường hay sao đó?
Thiệm quay lại. À chết cha, tôi quên. Chị này, hai tay tôi mắc bộ mớ tôm. Nhờ chị lấy dùm tiền trong lưng quần tôi với. Hồi đó đàn ông thường mặc hai loại quần. Loại có dây lưng và loại không có dây lưng, chỉ cuộn lưng quần lại trước bụng. Hôm đó thủ thiệm lại chọn mặc loại quần thứ hai. Khi mụ hàng tôm thò tay vào lật lưng quần của thiệm để lấy tiền, thiệm liền thoát bụng lại. Chỗ cuộn lưng quần liền bung ra. Quần tụt xuống, thiệm la bai bải. Ôi trời đất ơi, đang ban ngày ban mặt, có bà con ở chợ cả thế này. Cái mụ này lại dám tụt quần tôi đây nè. Mụ hàng tôm mắc tịt quá, liền lủi mất, cũng không dám đòi tiền nữa. Mua quần. Chợ Vạn Tam Kỳ có một cửa hiệu bán quần áo. Chủ hiệu là một mụ chua ngoa xào trá, thường lừa gạt khách hàng, nhất là đối với những người ở quê lên chợ. Một bữa nọ, thủ thiệm lên huyện, ghé vào một nhà người quen. Trời mưa, thủ thiệm tay cầm dù, đầu chiếc khăn đóng, áo dài nhiễu đen, trông rất chững chạc đàng hoàng. Bên ngoài, thiệm khoác thêm một cái tơi Huế khá đẹp. Thiệm đi đến cửa hiệu của mụ kia, hỏi mua một cái quần. Ướm lên người thấy vừa vặn, thiệm mặc vào, xong đâu đó quay lưng đi thẳng. Mụ chủ lại réo lại, đòi tiền. Thủ thiệm không chịu trả. Tức quá, mụ liền sai người đi mời Phú Lít đến để xử. Thủ thiệm trình bày, nhờ thầy cai xét cho. Tôi từ An Hòa lên đây hầu quan, chẳng lẽ lại không mặc quần hay sao? Thật tình tôi cũng có hỏi mua quần, nhưng bà ấy nói mắc quá nên tôi không mua nữa. Thế mà bà ấy lại hàm xanh hàm sữa đòi tiền chứ. Thầy nghĩ coi ai đời. Anh Phú Lít khám xét thấy thiệm không còn cái quần nào nữa, mới quay lại mắng mụ chủ hiệu. Mụ tức nghẹn cổ. Thủ thiệm chỉ đùng đỉnh bước đi. Dấu chân đi lùi. Có một gia đình coi bộ khá già, không biết ở đâu mới đến cư ngụ trong làng. Mấy tháng sau người chồng chết, không rõ vì bệnh gì. Còn lại hai mẹ con. Người mẹ tuổi chưa đầy 40, đứa con gái đang tuổi dậy thì. Mẹ quá con côi, nhưng cả làng đều ghét. Vì hai mẹ con rất kênh kiều khinh rẻ người dân quê chân lấm tay bùn. Thiệm cay lắm. Đêm nọ đến nhà hai mẹ con bà này, từ cổng vào, thiệm đi thụt lùi. Trời nóng, cửa trống cho mát. Hai mẹ con đang ngủ say. Thiệm của tay lên mái nhà. Thiệm rút một nắm chanh, đoạn lại gần, đưa tay sờ soạng. Bà Góa và đứa con gái thức giấc hô hoán lên. Thiệm cũng la làng. Hàng xóm nghe la, kéo đến đầy nhà. Bà Góa phân trần. Hai mẹ con tôi đang ngủ. Hắn ở đâu tới cứ người tôi rồi giờ lung tung. Thủ thiệm già mồm. Là chưa? Thật là cái đồ già miệng già mồm. Tôi đi chơi về khuya, đến ngang đây gặp bà này. Không biết sao mà bà ấy nắm lưng quần tôi kéo tôi đi thụt lùi vào nhà. Tới thềm tôi bấu vào cái mái nhà, nhưng bị chột luôn. Tôi hoảng hồn la lên. Thế hai mẹ con bà ấy cũng la lên. Hàng xóm thấy trên tay thiệm cầm nắm chanh, xách đèn ra ngoài soi thì thấy dấu chân đúng như thiệm nói. Đúng là hai mẹ con bà này dở trứng rồi. Bọn trẻ trong làng từ đó đặt câu hát diễu. Hai mẹ con bà này dị quá, bọ dọn nhà đi ở nơi khác. Tấm biển mừng đám cưới. Một đám cưới nọ tổ chức rất linh đình. Có linh đình thì mới gọi là đám cưới. Hơn nữa,
Số lễ vật của khách đến chúc mừng cũng bù đắp vào chỗ chi phí. Đó là chưa nói đến trường hợp gia chủ được lãi. Nếu có chủ tâm tính toán trước, Thủ Thiểm ghét cay ghét đắng cái thói này. Đi dự đám cưới, Thiểm mua một tấm lụa, viết lên đó 3 chữ Hán thật lớn: Miêu Bất Tọa, làm quà mừng đám cưới. Trong tiệc rượu, nhiều người bảo Thủ Thiểm giải thích mấy chữ mừng này. Thiểm chép miệng bảo: chà, có gì khó hiểu đâu mấy ông. Miêu là mèo, bất là không, tọa là ngồi. Miêu bất tọa là mèo không ngồi, mà mèo không ngồi là mèo đứng. Bà con cô bác mừng bách niên giai lão, bách niên hạnh phước. Còn tôi thì mừng mèo đứng, cũng y như thế, chứ có khác gì đâu. Cả mấy mâm rượu chung quanh bấm bụng mà cười. Làm thơ tàng bàn học. Đi dãy Mã Đức Thầy về, Thủ Thiểm ghé chơi nhà ông Tụng ở Diêm Điền, vốn là bạn học từ thuở nhỏ. Tụng có tính hám địa vị, nhà giàu, ưa đi chơi đây đó để kết thân với những người có thế lực. Đứa con trai Tụng đi thi trượt, Tụng bỏ cả tiền mua hàm cửu phẩm văn giai, mở tiệc đãi cả làng. Giữa câu chuyện, Tụng bảo Thiểm làm thơ. Thiểm nói: được thôi, gì chứ thơ thì được. Nói xong lái chuyển sang hướng khác. Một lúc Tụng ra sau nhà, Thiểm liếc mắt nhìn xuống nhà dưới, cầm bút viết liền 2 câu đối, dán lên cột nhà. Tụng trở vào, không ngó thấy. Khi Thiểm kiếu ra về, Tụng cũng quên mất lời Thiểm hứa. Quay trở vào, thấy trên cột nhà có 2 câu thơ nôm: cha ở nhà đại du, con đi thi đậu chu. Tụng tức mình chửi: cha cái thằng quỷ sứ. 40 năm rồi. Khi mẹ chồng bàn với con dâu về việc tổ chức kỷ niệm ngày cưới của mình, bà nói: chắc con chưa biết mẹ và bố chồng con lấy nhau được bao nhiêu năm rồi nhỉ? Không đợi mẹ trả lời, cháu bà đã chêm vào: cháu biết, 40 năm có phải không ạ? Bà hỏi cháu: tại sao cháu lại biết? Dạ, cháu thường nghe ông nói với bà là mọi điều nhẫn nhục tôi đã chịu đựng đủ 40 năm rồi. Nếu em ngã. Chồng là một người mê xem bóng đá. Lúc đó anh đang chăm chú xem một trận bóng đá. Trên tivi, vợ anh đang đứng trên một cái thang quét vôi cho tường. Chị hỏi chồng: anh ơi, nếu em ngã trên thang xuống thì giờ nghỉ giải lao anh có thể đi gọi xe cấp cứu cho em có được không? Thật thà. Sau khi chia tay với người chồng đang bị ngồi tù, người vợ gặp quản tù để xin cho chồng được giảm nhẹ công việc. Bà yên tâm, các tù nhân ở đây chỉ phải dán hộp. Một công việc rất nhẹ nhàng mà. Ôi, thế sao chồng tôi lại bảo đêm nào cũng phải đào hầm từ phòng giam ra ngoài chứ? Vợ anh có nhà không? Ông chủ đến văn phòng, ông thấy đau đầu dữ dội. Người làm công nói với ông rằng: mấy hôm trước tôi cũng đau đầu dữ dội, nhưng vợ tôi kéo tôi đến ghế sofa và nồng nàn ôm hôn tôi, thế là tôi hết đau đầu rất nhanh. Ông chủ nghe nói vậy, liền đội ngay mũ vào và bảo: mọi biện pháp tôi đều đã thử qua rồi, nhưng bây giờ vợ anh có đang ở nhà không đấy? Cần một sợi dây. Hương có một người bạn trai rất nhát gái. Anh ta ngày nào cũng đến nhà cô, muốn tỏ tình với cô, nhưng lại không có dũng khí để ngỏ lời. Hương biết nhược điểm này của anh. Một buổi tối, hai người đi chơi ở công viên. Xung quanh rất yên tĩnh. Cô nghĩ ra một cách để giúp anh có thể mạnh dạn. Có người nói chiều dài cánh tay của nam vừa bằng chu vi eo của nữ. Anh có tin không? Anh bàn bảo: thế có cần tôi đi tìm một sợi dây để đo thử không?
nghe theo lời dặn. Hai vợ chồng nhà nọ cãi nhau, đã mấy ngày họ không nói với nhau một lời nào cả. Một hôm đi làm về, người chồng cảm thấy rất mệt, không nói năng gì và lên giường đi ngủ ngay. Người vợ khi về phòng để ngủ, thấy trên chiếc bàn đầu giường có một mảnh giấy, có mấy chữ: mẹ nó, 7 giờ sáng mai. Đánh thức tôi dậy. Sáng hôm sau khi người chồng thức giấc thì đã 8 giờ sáng rồi. Ông rất bực mình, nhưng đột nhiên ông thấy trên bàn ở đầu giường cũng có một mảnh giấy có viết: bố nó, ông dậy đi, đã 7 giờ rồi đấy. Chuyện vừa gặp đã yêu. Mary phu nhân đang khóc trước mộ chồng thì có một người lạ mặt đi về phía bà và nói: dạ thưa phu nhân, tôi thật là không phải. Trong giờ phút không vui này, lẽ ra tôi không nên nói những lời như vậy. Người lạ mặt tiếp tục nói với một cách lễ độ: nhưng tôi không thể không nói với phu nhân rằng, tuy vừa gặp bà, nhưng tôi đã nảy sinh lòng yêu mến. Ông thật đúng là một con lợn ngu xuẩn, có ý xấu. Mary phu nhân phẫn nộ nói: xin ông hãy quấn xéo ngay đi cho, nếu không tôi sẽ gọi cảnh sát đấy. Đây là lúc nói chuyện yêu đương hay sao? Ồ, tôi cũng không muốn thể hiện tình cảm của tôi trong giờ phút bi thương thế này. Người làm mặt vẫn lễ phép giải thích, nhưng mà tôi hoàn toàn bị dung nhan đẹp đẽ của phu nhân làm cho rối bời. Mary phu nhân lập tức thay đổi ngay giọng điệu: trời ơi, lẽ ra ông nên đến gặp tôi trước lúc tôi khóc chứ. Biệt thự sang trọng giá 1 franc Pháp. Có một sinh viên người Do Thái đến Pháp du học. Do gia đình xảy ra sự cố không hay nên cha mẹ anh ta không thể xoay sở được tiền để anh ta tiếp tục học kỳ cuối cùng. Bị mất nguồn tài chính, anh ta đành phải trả lại căn hộ thuê riêng, đến sống chung với 7-8 du học sinh khác. Ngoài ra anh ta còn phải tranh thủ kiếm việc làm thêm để có thể tiếp tục hoàn thành việc học. Anh ta lật những trang quảng cáo trong đống báo cũ ra xem có tìm được việc làm hay không. Đột nhiên có một mẩu quảng cáo nằm trong góc khuất của tờ báo khiến cho anh ta chú ý. Biệt thự sang trọng bán giá 1 franc. Đừng trúng kế, nhất định là có cạm bẫy gì đây, ắt hẳn là trò lừa gạt gì đó. Dù bán tín bán nghi, anh ta vẫn liên lạc với người đăng quảng cáo. Người đăng quảng cáo là một phụ nữ trung niên ăn mặc sang trọng. Sau khi hỏi rõ mục đích của anh ta, bà ta bèn chỉ xuống sàn nhà mà bà ta đang đứng. Vâng, chính là ở đây. Anh chàng du học sinh sửng sốt. Đây là khu biệt thự nổi tiếng nhất gần thủ đô Paris, là nơi ở của những triệu phú, giá đất cao ngất ngưỡng. Căn biệt thự này lại được trang hoàng tinh xảo tráng lệ. Nếu muốn bán thì giá của nó phải lên đến hàng triệu chứ chẳng chơi. Cả đời mình cũng chưa chắc đã mua nổi. Thưa bà, tôi có thể xem các giấy tờ có liên quan đến ngôi biệt thự hay không? Bà biết đấy, anh ta không biết nên nói thế nào. Trong lòng cứ cố tìm lý do để tin đây là sự thực, nên chợt buột miệng hỏi một câu. Nữ chủ nhân sững lại một lúc rồi gọi điện thoại. Hình như là gọi người đến. Bà ta đi lên lầu. Lát sau mang đến cho anh sinh viên du học một xấp tài liệu. Anh sinh viên du học cố hết sức mở to mắt, xem xét giấy tờ chủ quyền của căn nhà, đọc thật kỹ từng câu từng chữ trong xấp giấy tờ đó. Đúng lúc đó, một người đàn ông đeo kính cận mang cặp da đi vào. Ông ta nói chuyện với nữ chủ nhân vài câu rồi bước đến trước mặt anh sinh viên du học nói: chào anh, tôi là luật sư. Nếu anh không có gì thắc mắc về căn nhà thì tôi có thể giúp anh làm thủ tục chuyển nhượng. Bà nói căn biệt thự này giá 1 franc. Anh ta đến giờ vẫn không thể tin đó là sự thật. Cứ hỏi đi hỏi lại một câu đó. Đúng vậy, nếu không có vấn đề gì thì xin anh hãy thanh toán bằng tiền mặt. Viên luật sư nghiêm túc trả lời. 3 ngày sau,
Anh sinh viên du học cùng luật sư đến tòa án xác nhận giấy tờ hoàn tất đúng thủ tục và không có sai phạm gì. Sau đó họ cùng đến căn biệt thự để tiến hành thủ tục bàn giao. Cho đến lúc cầm chùm chìa khóa nhà nặng trịch trong tay, anh sinh viên du học vẫn không thể tin được là mình đã trở thành chủ nhân của căn nhà. Anh ta hỏi bà chủ cũ đang định rời khỏi: "Thưa bà có thể nói cho tôi biết nguyên do tại sao không?" Người phụ nữ thở dài: "Nói thật với anh, đây là di sản của chồng tôi. Khi mất, ông ấy để lại toàn bộ tài sản cho tôi, duy chỉ có căn biệt thự này. Ông ấy căn dặn rằng sau khi bán sẽ đem tất cả tiền giao lại cho một người phụ nữ mà tôi chưa từng quen biết. Mấy ngày trước, khi gặp người phụ nữ đó, tôi mới biết rằng chồng tôi và cô ta đã lén lút quan hệ sau lưng tôi suốt 12 năm. Vì vậy, tôi mới quyết định bán căn biệt thự này với giá chỉ 1 franc. Tôi đã tuân thủ đúng di ngôn của chồng, nhưng tôi không thể để cô ta dễ dàng có được tài sản của cô ấy." Chỉ thua mất có 5 USD. Có một đôi tân hôn đến Las Vegas để hưởng tuần trăng mật. Chưa đầy 3 ngày, cả hai đã thua sạch 1.000 USD. Đang nằm buồn bã trên giường, chợt anh chàng tân lang nhìn thấy có vật gì đó sáng lấp lánh trên bàn trang điểm. Anh ta liền lao đến để xem. Thì ra là cái thẻ 5 USD mà họ giữ lại làm kỷ niệm. Kỳ lạ hơn nữa là con số 17 trên thẻ không ngừng lóe sáng. Anh ta cho rằng đây chính là điểm báo. Mặc vội chiếc áo vào, anh ta lao xuống khu đánh bạc ở dưới tầng trệt, tìm bàn roulette rồi đặt thẻ cược 5 USD vào con số 17. Quả nhiên, xúc xắc lăn vào ô số 17. Tỷ lệ thắng 1/35, thế là anh ta thắng được 175 USD. Anh ta đem cái thẻ may mắn của mình tiếp tục đặt cược vào số 17 nữa. Lần này anh ta lại thắng. Nhà cái chung cho anh ta 6.125 USD. Thần may mắn đã mỉm cười với anh ta, thế là anh ta tiếp tục đánh bạc. Cuối cùng anh ta cũng thắng tổng cộng hơn 7 tỷ 500 nghìn USD. Lúc đó, giám đốc sòng bạc xuất hiện, bảo rằng nếu cứ tiếp tục ra con số 17, chắc hẳn sòng bài này không thể chung nổi. Anh chàng tân lang muốn thừa thắng xông lên, bèn gọi taxi đến sòng bài lớn hơn trong thành phố. Con xúc xắc của bàn roulette lại rơi vào số 17. Nhà cái phải chung cho anh ta hơn 200 triệu USD. Vui sướng như điên, anh ta ôm một đống tiền to đi đến sòng bài sang trọng bậc nhất thành phố và tiếp tục đặt cược vào số 17. Vòng quay roulette quay nhanh, con xúc xắc rơi vào ô 18. Thế là số tiền lớn mà cả đời anh ta nằm mơ cũng không thể tưởng tượng được đã bị thua sạch. Anh ta thất thểu lội bộ suốt mấy cây số đường để đi về khách sạn. Vừa bước vào phòng, tân nương hỏi: "Anh đi đâu thế?" "Chơi roulette." "Thế có may mắn không?" "Không tệ, chỉ thua mất 5 USD." Mẫn nợ học phí. Trong một lớp học luật ở Israel, một giáo sư bảo các sinh viên chưa đóng tiền học phí có thể đóng trước phân nửa còn lại có thể để sau khi tốt nghiệp. Cãi thắng vụ kiện đầu tiên rồi đóng cũng được. Ngoài ra, nếu cãi thua vụ kiện đầu tiên thì có thể khỏi cần phải nộp số tiền học phí còn nợ. Trong số các sinh viên của lớp đào tạo, có một người tốt nghiệp 2 tháng rồi mà vẫn chưa nhận được vụ kiện nào. Vì vậy, số tiền học phí còn nợ vẫn chưa trả được. Nhiều lần đòi nợ không xong, vị giáo sư quyết định khởi kiện sinh viên này. Sinh viên nói: "Thưa giáo sư, không phải tôi không muốn trả tiền học phí. Chỉ vì cuộc sống của tôi quá khó khăn, tôi chưa nhận được vụ kiện nào để biện hộ, nên đến giờ vẫn chưa trả được học phí ạ." Vị giáo sư không hài lòng nói: "Không có vụ kiện ư? Bây giờ tôi kiện anh đấy. Thế là anh có vụ kiện để biện hộ rồi. Nếu tôi thắng thì anh phải trả hết học phí ngay. Còn nếu anh thắng thì theo như thỏa thuận ban đầu đã nói, anh khỏi phải cần trả." Anh sinh viên bình tĩnh trả lời: "Giáo sư nói sai rồi. Nếu tôi thắng vụ kiện này
thì xem như thắng kiện, hoàn toàn không cần phải trả gì cả. Còn nếu tôi thua thì theo như thỏa thuận ban đầu, tôi cũng không cần phải trả tiền học phí. Trời đất bắt đầu từ đâu? Một người cảm thấy thắc mắc, không biết trời đất bắt đầu từ đâu. Anh ta hỏi con kiến, trời đất bắt đầu từ đâu vậy? Con kiến đáp, trời đất bắt đầu từ chân anh trở lên. Anh ta tiếp tục đi thì gặp một con dê núi. Anh ta hỏi dê, trời đất bắt đầu từ đâu? Dê đáp, trời đất bắt đầu từ nơi đồng cỏ biến mất đó. Cuối cùng anh ta gặp một ông lão râu tóc bạc phơ. Anh ta lễ phép hỏi, trời đất bắt đầu từ đâu thưa cụ? Ông lão trả lời, trời đất bắt đầu từ dưới chân anh. Hưởng thụ quả ngọt, hoàng đế La Mã Hadrian nhìn thấy một ông cụ đang cẩn mẫn chăm sóc một cây sung. Ngài hỏi cụ già, cụ có hy vọng sẽ có ngày mình hưởng được trái ngọt không? Ông cụ trả lời, nếu tôi không thể sống đến lúc ăn được quả sung thì con cái tôi sẽ ăn được, hoặc Thượng Đế sẽ đặc xá cho tôi. Nếu cụ được Thượng Đế đặc xá mà sống đến lúc ăn được quả của cây sung này thì cụ hãy báo cho tôi biết. Hoàng đế nói với ông cụ. Thời gian thấm thoát trôi, cây sung có trái khi ông cụ vẫn còn sống. Ông cụ hái một giỏ đầy sung đến gặp hoàng đế. Lão chính là người trồng cây sung mà bệ hạ đã gặp. Đây là thành quả lao động của lão. Hoàng đế bảo ông ta ngồi lên ngai vàng, ra lệnh đổi giỏ sung của ông lão bằng một giỏ vàng ròng. Cận thần của hoàng đế phản đối. Bệ hạ muốn cho ông lão Do Thái ấy hưởng lộc nhiều đến thế ư? Hoàng đế đáp, Thượng Đế đã ban cho ông lão vinh dự to lớn, chẳng lẽ ta không thể làm như thế sao? Kế bên nhà ông cụ có một người hàng xóm lười biếng. Vợ anh ta nghe được câu chuyện của ông lão, bèn nói với chồng, hoàng đế thích ăn quả sung, anh hãy đem dâng cho người để người cho anh vàng. Nghe lời vợ, anh chồng xách một giỏ đầy sung đến hoàng cung xin đổi thành vàng. Cẩn thận tâu lại với hoàng đế. Hoàng đế nổi giận, hãy bắt hắn ta đứng trước cửa cung điện. Mỗi người ra vào đều có thể ném sung vào mặt hắn ta. Chiều tối, anh hàng xóm đáng thương trở về nhà, toàn thân sưng vù. Anh ta hét lên với vợ, cô muốn lấy vàng thì tự mà đi nhá. Tâm sự của chiếc laptop. Hồi ấy, tôi cùng hàng ngàn bản laptop vừa mới xuất xưởng khác. Tất cả đều còn mới cứng, bóng nhoáng, nguyên tem nguyên mác. Đứa nào cũng hồi hộp, không biết ai sẽ mua mình, ai sẽ là chủ nhân của mình đây. Ca dao có câu, thân em như hạt mưa xa, hạt vào đài cát, hạt ra ruộng cày. Câu này ý nói số phận người phụ nữ giống như đánh bạc, như trò may rồi, chẳng ai biết trước điều gì. Với laptop bọn tôi cũng thế. Khi được bài lên kệ thì đứa nào cũng giống nhau, cũng đẹp và bóng bẩy, nhưng chẳng đứa nào biết mình sẽ là của ai và sẽ đi đâu. Sẽ ở lại thủ đô hay về miền cao nguyên nắng gió, sẽ xuống đồng bằng hay lên vùng núi bốn mùa phủ sương. Nơi ấy liệu có wifi, có khỏe hay chỉ là một hai vạch phập phù. Nhà đó liệu có cài cho mình phần mềm diệt virus tử tế hay để mình cho bọn Trojan, bọn Worm nó tha hồ gặm nhấm xâm hại. Bao nhiêu là băn khoăn, trăn trở hiện lên trong đầu chúng tôi. Thế nhưng khi biết tin rằng lô hàng của bọn tôi lần này sẽ được dùng cho chương trình laptop giá rẻ mừng sinh viên tửu trường thì chúng tôi vui và yên tâm lắm. Vui là phải, bởi như thế có nghĩa là chúng tôi sẽ được bán cho các anh chị sinh viên năm thứ nhất, sẽ được là công cụ giúp đỡ, hỗ trợ các anh chị ấy trong việc học tập như tra cứu thông tin, tham gia các chương trình giảng dạy tiếng Anh trực tuyến, nghe các bài hội thoại song ngữ trên YouTube. Nghĩa là chúng tôi sẽ được sống một cách có ích,
Chỉ nghĩ đến đó thôi, tôi đã thấy ấm lòng rồi. Ấm lòng là phải, bởi giả sử người sẽ mua tôi không phải là sinh viên mà là chủ của một cửa hàng chuyên in sao băng đĩa lậu. Hắn bắt tôi cả ngày quần quật làm cái công việc phạm pháp là in đĩa giả với nội dung bậy bạ rồi bán cho người đời. Hoặc tôi rơi vào tay một tên bệnh hoạt suốt ngày vào mấy cái web sách đao phim rồi đồi trụy thì trước sau gì cũng nhiễm virus mà chết thôi. Quả đúng là như vậy, cậu chủ của tôi là một sinh viên mặt non choẹt, mặc bộ quần áo quê cạch, cái này thì là đương nhiên. Cậu ấy từ quê mới lên nhập học mà, còn không quê thì ai quê nữa. Cậu chủ đi mua tôi cùng với mẹ của cậu ấy, và đương nhiên mẹ cậu ấy cũng quê cạch, bởi hiếm có đứa con nào chịu tiếng quê cạch nếu mẹ của nó là một quý bà sành điệu giàu sang. Tôi dám khẳng định là mẹ cậu chủ quê cạch, bởi đôi bàn tay của bà ấy đen đúa gầy guộc với những vết nứt nẻ chằng chịt, với những móng tay ố vàng. Cái này là vàng bởi đồng chua nước mặn, chứ không phải là bởi mấy lọ sơn móng tay ở mấy tiệm nêu đâu nha. Thế rồi đôi bàn tay xấu xí chai sần lam lũ thô ráp ấy cầm vào lớp vỏ bóng nhoáng đẹp đẽ của tôi và nâng tôi lên, đặt vào tay cậu chủ kèm theo lời dặn dò: con cứ yên tâm mà học tập cho thật tốt nhé. Bố mẹ dù nghèo nhưng vẫn có thể trải vải để mua cho con được, con đừng có lo. Cuối năm bán đàn lợn sẽ trả trước cho họ một nửa, rồi vụ chiêm năm sau mẹ lại bán thóc trả nốt cho họ là xong thôi. Cậu chủ không nói gì, chỉ nghẹn ngào hân hoan đón tôi vào lòng. Còn tôi cũng vô cùng xúc động, bởi tôi biết để mua được tôi, mẹ cậu chủ đã phải vay nặng lãi, phải bán heo bán lúa. Tôi tự hứa với lòng mình sẽ dốc hết sức lực để hỗ trợ cậu chủ trong quá trình học tập, tích lũy và trau dồi tri thức. Cậu chủ mang tôi về phòng ký túc xá, ở đó toàn là những sinh viên năm thứ nhất giống như cậu. Tôi được gặp lại rất nhiều bạn của tôi, đó là những chiếc laptop giống tôi, cùng hãng sản xuất, cùng nhà phân phối, và tất nhiên cùng được bán ra theo chương trình laptop giá rẻ mừng sinh viên từ trường. Cậu chủ và các bạn cùng phòng học tập rất hăng say, nhưng họ ít khi học riêng rẽ mà thường dùng laptop nối mạng rồi lại học cùng nhau. Hình như cậu chủ học trường quân sự thì phải, bởi môn mà cậu chủ và các bạn của cậu ấy chăm học nhất đó là môn háp lai, tức là môn bắn súng. Họ lập team, chia làm hai phe, rồi xách súng ra chợ bắn nhau Học chán môn háp lai thì cậu chủ lại chuyển sang môn đế chế, rồi liên minh huyền thoại. Tóm lại là cậu chủ và các bạn học rất hăng say. Học từ lúc gà lên chuồng cho đến khi gà gáy cậu mới chịu lên giường. Có hôm còn không thèm lên giường mà học luôn đến 7 giờ sáng, rồi cầm sách bút lên giảng đường học tiếp. Tất nhiên là học trên giảng đường thì cũng chỉ là gà gật thôi, chứ học đêm nhiều rồi, ngày làm gì còn sức nữa mà học. Rồi đến đợt cao điểm, tôi thấy cậu chủ và các bạn cả tuần không thèm lên lớp luôn. Chỉ học ở trong phòng, học quên ăn, quên ngủ. Mới hôm nào tôi còn mới cõng bóng bẩy, vậy mà qua một thời gian đi theo phục vụ cậu chủ, giờ trông tôi đã bụi bặm cũ kỹ và xấu đi nhiều lắm. Thế rồi có đợt phải đến vài ngày liền cậu chủ tôi không đồng đến tôi, cũng không ham học cùng các bạn nữa, chỉ ngồi thở dài vò đầu bứt tai, mặt mũi bơ phờ hốc hác. Tôi rất lo cho cậu chủ, bởi người ta chỉ có thể từ bỏ cái đam mê mãnh liệt của mình mà khi mà đang có một điều gì đó thật ghê gớm xảy ra. Rồi tôi đã vô tình biết được điều ghê gớm đó là gì sau khi nghe lỏm được câu chuyện giữa cậu chủ và người bạn cùng phòng. Mày đã xoay được tiền học lại chưa? Chưa? Thế tao mới điên đầu mấy hôm nay đây. Hay là bán con laptop của mày đi? Cậu chủ tôi không nói gì, chỉ thở dài. Rồi đến chiều, cậu gặp tôi lại, cho vào trong túi, kéo khóa kín mít,
Từ đó tôi không biết cậu chủ mang tôi đi đâu và làm gì nữa. Chỉ biết rằng lúc cái khóa mở ra thì tôi được lôi ra bởi một bàn tay con gái mềm mại. Đó chính là cô chủ mới của tôi. Cô chủ dịu dàng đặt lên tôi lên bàn ngắm nghía âu yếm. Tôi đoán chắc là cô chủ của tôi cũng là sinh viên, bởi trên bàn cô bày rất nhiều sách vở, có cả thời khóa biểu ghi rõ lịch học các môn. Tôi thở phào, vậy là tôi vẫn may mắn không bị rơi vào tay của kẻ xấu. Tôi vẫn được đem sức lực của mình ra để hỗ trợ, giúp đỡ cô chủ của mình trong quá trình học tập tích lũy và trau dồi tri thức. Cô chủ mới của tôi chăm học không kém gì cậu chủ. Nhưng cô chủ sống một mình nên đương nhiên cô chủ chỉ học một mình. Thỉnh thoảng lại có bạn trai cô chủ ghé phòng cô chơi, nhưng lúc ấy họ thường không học mà chủ yếu là thực hành. Cô chủ của tôi học ngành điện ảnh thì phải, bởi tôi thấy cô suốt ngày xem phim, chủ yếu là phim Hàn Quốc. Chắc cô xem để học tập khả năng diễn xuất, bởi khi diễn viên trong phim khóc thì tôi thấy cô cũng sụt sịt khóc theo. Thế cũng có nghĩa là cô khóc suốt ngày, bởi phim Hàn Quốc thì thật là hiếm có lúc nào không khóc. Khác với cậu chủ cũ của tôi, chỉ tập trung vào học rồi nhăm nhăm chờ tiền hàng tháng bố mẹ gửi từ quê lên, thì cô chủ mới của tôi lại rất năng động. Cô có thể tự kiếm tiền để lo cho bản thân, để đóng học, tiêu xài. Thật tự hào khi tôi đã hỗ trợ và giúp đỡ được cô rất nhiều trong việc kiếm tiền ấy. Cô chủ tôi kiếm tiền bằng cách lên mạng, lên Face trò chuyện với mọi người. Tôi cũng không hiểu cô chủ nói chuyện kiểu gì mà những người đó sẵn lòng gửi tiền, gửi mã thẻ điện thoại cho cô ấy. Một điều lạ nữa là hình như việc nói chuyện với những người đó khiến cô chủ rất nóng thì phải, bởi lần nào tôi cũng thấy cô ấy cởi hết quần áo ra và tất nhiên là có bật webcam. Sau những lần nói chuyện thì thỉnh thoảng sẽ có người xin số điện thoại của cô chủ, rồi họ trả giá gì đó, rồi hẹn ở đâu đó, rồi cô chủ vội vã phóng xe đi ngay. Vài tiếng sau mới quay về, có hôm thì đi cả đêm không về. Tôi rất ngưỡng mộ tinh thần hiếu học và tính tự lập của cô chủ, nên ngày ngày vẫn gắng hết sức lực để hỗ trợ cô trong việc học và kiếm tiền. Nhưng rồi cái ngày định mệnh ấy cũng đã đến, đó là ngày bạn trai của cô chủ ghé vào phòng cô ấy chơi. Sau khi họ tâm sự xong, cô chủ vào nhà vệ sinh rửa chân tay, còn người yêu của cô thì ngồi ở bàn nghịch máy, tức là nghịch tôi đó. Xui xẻo một cái là cô chủ quên chưa thoát nick Face. Thế nên những cuộc trao đổi, hẹn hò trả giá mua bán của cô chủ với khách đều bị người yêu của cô chủ đọc được hết. Người yêu của cô chủ gầm lên như một con báo, rồi lôi cô chủ sành sạch từ nhà tắm ra, rồi đánh đập chửi bới, rồi cuối cùng anh ta vồ lấy tôi và ném tôi qua cửa sổ. Tôi bị rơi từ tầng cao nhất của tòa nhà chung cư xuống đất. Óc, nhầm, mảnh kính và bàn phím vỡ bắn tung tóe. Chưa hết, một chiếc xe buýt từ đâu nhào tới và cán tôi nát bét. Tôi đã chết như thế đó, oan uổng và tức tưởi. Nhưng không sao, cuộc đời đâu có quan trọng là ngắn hay dài đâu. Quan trọng là ta đã làm được gì cho đời. Nếu xét trên phương diện này, tôi thấy mình chết không có gì hối tiếc. Bởi tôi đã hoàn thành sứ mệnh của đời mình. Ấy là giúp đỡ, hỗ trợ cho những cậu chủ, cô chủ của tôi trong quá trình học tập, tích lũy và trau dồi tri thức, đồng thời hoàn thành mục tiêu của chương trình laptop giá rẻ mừng sinh viên tửu trường. Chuyện vui thủ thiệm. Chữa bệnh bằng roi mót. Thủ thiệm có nghề bốc thuốc bắc. Một bữa nọ, thiệm đến chữa bệnh cho vợ lý trưởng. Lý trưởng kể rằng trước đây con của y cũng mắc rác bạc trong cổ như vợ y hiện nay. Được một ông lang cho uống một thứ lá gì đó, rác bạc bật ngay ra ngoài. Thiệm bảo: ôi tưởng gì chứ chuyện ấy ai mà không làm được, ông cũng làm được.
Hỏi làm cách nào thì Thiệm mới bày rằng hễ có ai bị mắc đồng bạc ở trong cổ họng, ông hãy cứ cầm roi mót quất vào đít, miệng hô 3 lần, tránh kỳ nhật, đồng bạc sẽ bật ra khỏi cổ liền à. Lý trưởng biết ngay là mình bị chơi xỏ, vì cứ mỗi lần đi giục nộp thuế, hắn thường quất roi mót vào đít người dân, miệng thì hô tránh kỳ nhật, tránh kỳ nhật, có nghĩa là ngày mai là hạn cuối cùng phải nộp thuế. Hồi Thiệm chưa đến tuổi 20, một hôm có việc đi lên cây châm bằng đò. Trên đò có lão chánh tổng, Thiệm đến đứng gần lão ta. Gần cập bến chủ đò thu tiền, Thiệm mới nói nhỏ với chánh tổng: thầy đưa tiền em trả cho ông lái, thầy khỏi bước lui cực. Chánh tổng đưa tiền, Thiệm trả tiền đò cho mình và chánh tổng rồi lên bờ. Dưới đò một cô gái bước lên sau Thiệm. Thiệm đưa tay bóp vú cô gái rồi bỏ chạy vừa ngoái cổ lại kêu: bớ cha, chạy bớ cha. Mọi người xúm lại chửi tên chánh tổng không biết dạy con. Chánh tổng phân bua: trời ơi, thằng đó đâu phải là con tôi đâu. Nhưng mà ai tin hắn bây giờ. Đang rất gấp, anh chồng dắt xe đi làm thì thấy vợ với bà hàng xóm đang nói chuyện gì đó ở trước ngõ. Đến khi tan sở về, vẫn thấy hai người đang đứng đấy nói chuyện. Anh chồng mới xởi lời bảo vợ: ô kìa em, sao em không mời chị ấy vào nhà uống nước hả em? Cô vợ bô bô đáp: à, chị ấy bảo đang có việc gấp anh à. Chuyện ngắn vui. Máu ghen. Hạ và Lan lấy nhau được mấy chục năm. Hai vợ chồng sinh được mỗi cô con gái, giờ đã đi lấy chồng. Tuy chả giàu có gì, cuộc sống vợ chồng có thể gọi là hạnh phúc. Chỉ tội tính Hạ rất hay ghen. Ghen bóng ghen gió đến bệnh hoạn, nhiều khi cũng giờ khóc giờ cười. Sống ở nông thôn, Hà và Lan chả có chế độ gì cả. Giờ đến tuổi trung niên, sức khỏe thì đã giảm sút. Nhưng cái máu ghen của Hạ không những không giảm đi, mà lại còn mạnh hơn nữa. Thấy ở nhà Hạ đi phụ hồ vất vả quá, sức khỏe giờ thì cũng đã yếu, nên em trai của Hạ đã xin cho Hạ một chân bảo vệ ở tỉnh bạn. Nhưng tính hay ghen, để vợ ở nhà một mình Hạ không an tâm. Đắn đo mãi, nhưng vì miếng cơm manh áo, cuối cùng Hạ vẫn dứt áo ra đi. Làm bảo vệ xa nhà mới được hơn 1 tháng, thấy anh siêng năng, ngoài bảo vệ ra còn làm được khối việc cho cơ quan, nên thủ trưởng bảo sẽ nâng lương cho Hạ. Anh mừng lắm. Hạ đang ở cùng với một người nữa tên là Xuân. Xuân lại có tính trăng hoa, bồ bịch lăng nhăng, nay cô này, mai cô khác. Toàn những cô đã có chồng mà vẫn vụng trộm với Xuân. Hạ ghét cay ghét đắng cái tính của hắn. Một hôm, Hạ góp ý với Xuân: mày làm như vậy á, chỉ khổ vợ con thôi. Mà gia đình người ta sẽ tan đàn xẻ nghé vì mày đấy. Đã không nghe, Xuân còn trừng mắt bảo: ôi giời, ông lo cái thân của ông đi. Ông ở đây á, biết đâu vợ ông ở nhà lại đang ngủ với trai trong nhà nghỉ cũng nên. Câu nói ấy làm Hà khựng lại. Cái máu ghen lâu nay bị công việc che khuất, giờ như bị Xuân vén ra, làm cho Hà đứng ngồi không yên. Một hôm, Hà đang trực cơ quan thì nhận được tin nhắn của cô con gái. Đọc xong, anh không tin ở mắt mình nữa. Vợ Hà đã ngoại tình, con gái bắt được tại trận, ngay trên giường với nhân tình chứ. Ngay ngày hôm sau, Hà xin nghỉ việc để bắt xe về quê. Về đến nhà, Hà thấy cổng không đóng, cửa thì khép hờ. Thường ngày mạnh mẽ là thế, mà giờ đây hai chân của Hà run lên bần bật. Anh rón rén lách cửa vào nhà, không thấy ai cả. Chỉ thấy trên bàn có 2 bát cháo gà còn bốc khói nghi ngút. Lại còn nấu cháo gà cho nhau ăn nữa chứ. Đúng là lấy phải con đàn bà khốn nạn mà. Tim Hà như ngàn mũi kim xuyên qua đau nhói. Máu trong người như đông cứng lại. 2 giọt lệ cứ ứa ra, lăn dài trên má vì nhục nhã.
Hạ cắn môi đến ứa máu, cố kìm lại. Kiểu gì mình cũng phải bắt quả tang, trói gô đôi gian phu dâm phụ này lại. Hạ nín thở rón rén ngó vào phòng ngủ nhưng không thấy ai. Xuống nhà tắm, thấy nhà tắm đóng cửa. Tai anh như ù đặc bởi tiếng cười yếu ớt của vợ, rồi tiếng vợ rên lên khe khẽ. Ôi nhẹ nhẹ thôi cưng. Thôi xong, khi nói với chồng thì như chó cắn, nói với nhân tình thì nghe êm dịu làm sao. Mặt Hà nóng gian như lên cơn sốt, thái dương của Hà giật giật liên hồi. Trong nhà tắm lại có tiếng sột soạt của da thịt cọ vào nhau mạnh hơn. Hà lắng tai nghe tiếp. Bên kia, bên này, trượt lên, trượt xuống tí nữa. Trúng rồi. Ôi, sướng quá. Tiếng rên rỉ của vợ làm cho Hà không chịu được nữa. Mắt Hà hoa lên, đầu Hà va vào cánh cửa nhà tắm đau điếng. Nghe tiếng động, trong nhà tắm bỗng im bặt. Hà lấy hết sức bình sinh đạp mạnh vào cửa, miệng thì gào lên đau đớn. Sướng cái mà mẹ chúng mày! Cửa bung ra, Hà khựng lại như người chết đứng. Sao lại thế này? Trước mắt Hà là cô con gái đang khom người cỏ lưng cho vợ Hà. Thấy cửa mở, hai người hoảng hốt nhìn ra. Con gái thấy Hà thì ngạc nhiên hỏi. Ơ, kìa bố, bố về bao giờ thế? Sao lại đạp hỏng cả cửa thế này? Hà gằn giọng. Không về thì cho mẹ mày làm loạn à? Thằng đó đâu? Tao sẽ chém chết nó. Hai mẹ con trố mắt nhìn nhau, không hiểu ra chuyện gì. Chị Lan liền hỏi. Ôi giời ơi, đầu đuôi ra làm sao? Anh nói gì chúng chả hiểu gì cả. Sao lại là thằng nào? Sao lại chém nó? Mắt Hà vằn lên những tia máu. Mày câm đi, làm đĩ rồi còn ra mồm à? Nằm với nhau trên giường, con gái bắt được mà còn chối cái phải không? Lại đến lúc đứa con gái há hốc mồm ngạc nhiên. Ơ kìa bố, con bắt được bao giờ? Mà bắt được ai? Hà như cái xe xuống dốc, bị phanh đột ngột khựng lại. Không tin ở tai mình nữa. Đúng là nó đã nhắn tin cho mình. Sao bây giờ nó lại không nhận chứ? Anh liền hạ giọng. Thế hôm qua có phải mày nhắn tin cho tao đúng không nào? Dạ đúng ạ. Thế mày nhắn bố về ngay đúng không? Dạ đúng ạ. Thế còn mấy chữ đằng sau mày đọc đi, chứ tao xấu hổ lắm. Nói rồi Hà dúi cái điện thoại vào tay cô con gái. Đứa con gái run run cầm điện thoại rồi xem tin nhắn hôm qua nó nhắn cho bố. Xem xong nó cười phá lên. Ôi dồi ôi, bố ơi là bố. Chỉ tại con nhắn tin không có dấu. Cũng vì mẹ ốm 1 tháng nay rồi. Con thì ở xa nên không chăm sóc được. Bố thì chả thấy điện về gì cả. Con mới nhắn tin cho bố mới ra cơ sự thế này. Bố về ngay, mẹ ốm 1 tháng, nằm trên giường. Con viết không có dấu nên bố lại nghĩ là mẹ ôm một thằng nằm trên giường chứ gì. Thế tiếng mẹ mày vừa rên kêu sướng vừa rồi là sao hả? Thì tại bố nữa đấy. Thôi bố à, già rồi, ghen vừa vừa thôi. Con gãi lưng cho mẹ, mẹ chỉ con gãi bên kia bên này dịch lên trượt xuống. Đến khi gái đúng chỗ thì mẹ kêu lên là sướng chứ làm sao nữa. Tại bố ghen cứ suy tưởng lung tung. Hà nghe vậy thì ngượng lắm, nhưng cũng chống chế. Mà mày nữa, mày cũng học nhắn tin có dấu đi con ạ. Nói rồi anh vác túi xách ra bắt xe đi ngay. Mặc cho vợ và con van nài ăn xong bát cháo gà rồi hắn đi. Hà vui lắm bởi không có thằng nào ôm vợ Hà trên giường cả. Mà tháng tới Hà lại được tăng lương. Rõ khổ. Lâu lắm rồi không đi khám sức khỏe. Sẵn có dịp lên xỉ phố nên đi khám tổng quát xem thế nào. Sau các khâu thăm khám và cận lâm sàng với tờ bảo hiểm y tế được hưởng 100%. Tới phòng kết luận, lão bác sĩ già hỏi thăm về gia cảnh, sau đó khuyên rằng cần phải thay đổi phong cách sống, tăng cường thể dục, nghe chưa? Hạn chế tối đa bia rượu nước ngọt thịt cá hải sản vân vân, nhớ là ăn nhiều rau vào, uống nước lọc hàng ngày. Tôi mới hỏi, dạ thưa bác sĩ, hình như sức khỏe của tôi có vấn đề sao ạ? Ông nói,
Sức khỏe của anh thì tốt, nhưng lương hưu được có mấy triệu. Giá cả cái gì cũng đắt đỏ như thế. Trời vào hè đang nắng nóng, giá điện thì tăng, vậy nên đớp ít thôi. Không thì đổ nợ, lo lắng rồi đổ bệnh đi sớm đó. Tôi giật mình và nói lý nhí: Dạ dạ, em cảm ơn bác sĩ ạ. Đi công tác trên miền núi, nửa tháng nay mới về. Trên đường đi hí hổm mãi, đêm nay gặp vợ, làm một trận tơi bời khói lửa mới được, cho đã đời. Chao ôi, về đến nhà, vợ đang bị ho và sốt nhẹ vì nghi là bị Covid. Hai thằng con trai ăn cơm tối xong, xem vô tuyến một lúc, rồi về phòng bọn nó ngủ. Anh ta ngồi chè thuốc một lát, rồi đi vào phòng. Vợ hỏi: Em uống thuốc đã đỡ chưa? Dạ cũng đỡ rồi anh ạ. Anh sang phòng khác mà ngủ đi, kẻo lây Covid thì chết. Chết thế nào được? Giờ không như ngày xưa nữa đâu, không chết được đâu. Em bị Covid nên em quay cái đít lại đây. Chứ nửa tháng nay rồi còn gì, bức xúc quá. Cô vợ: Ôi giời ơi là giời. Con năm nay 6 tuổi, vào lớp 1, buổi học đầu tiên. Cô giáo chỉ làm quen với các cháu. 10 giờ sáng đã tan, bố đón con về. Trong bữa ăn cơm trưa, con mới bảo bố: Bố à, hôm nay con đi học, cô giáo nói cô là người mẹ thứ hai của các con. Con đề nghị với bố, hôm nào bố đưa cô ấy về nhà ăn cơm và ngủ với bố con mình vài đêm. Bố bảo cô ấy chưa có chồng, bố cũng muốn lắm chứ, nhưng mà sợ mẹ không đồng ý. Mẹ liền gầm lên: Bố con ăn nhanh đi, để con rửa bát. Toàn là chuyện tào lao không à. Văn tả bố: Bố em năm nay mới 32 tuổi, người to khỏe như đô vật, chân to, ngực nở, vú của bố to gần bằng vú mẹ. Cứ chiều chiều, bố em hai tay hai đứa, em và thằng em trai, bố bế đi một vòng quanh sân mà không phải giải lao. Nhà bên cạnh có một cô, chồng đi làm ăn xa. Ở nhà có mỗi bà cụ mẹ chồng, vừa kém mắt vừa điếc. Sáng hôm qua, chủ nhật, mẹ em đi chợ bán mấy con ngan và gà để lấy tiền cho em đóng học. Thấy cô hàng xóm gọi, bố em sang nhà cô ấy. Em nhìn qua bờ rào cây cúc tần, thấy bố em và cô ấy vật nhau ở cây rơm sau nhà. Cô ấy thua. Lúc lâu sau bố em mới về, rồi còn cho em 10.000 đi mua kem ăn nữa chứ. Em rất yêu quý bố em. Ông bà nội em vẫn khỏe lắm. Ông em bộ đội chống Mỹ, thống nhất đất nước, ông chuyển ngành làm công nhân. Sau đó về hưu, bà nội em là cán bộ thương nghiệp, cũng về hưu. Hàng ngày, bà thì quét nhà nấu ăn ngày 3 bữa cho cả nhà. Ông em chả làm gì, chỉ uống nước chè và hút thuốc, đi chơi quanh xóm, xem đánh cờ. Đến bữa về ăn cơm, nhiều khi đến giờ ăn cơm tìm ông khắp xóm mới thấy ông. Đêm về em ngủ với bà, thỉnh thoảng em lại thấy ông vào ngủ chung với bà. Cho vui, sáng hôm sau bà lại cho em 10.000 ăn xôi. Em rất yêu ông bà em. Nắng nóng lâu quá, hôm nay trời đổ một cơn mưa lớn. Hai đứa con thì đi bế giảng năm học, còn hai vợ chồng ở nhà. Nấu mì tôm cho chồng ăn sáng. Sờ vào bếp ga thì thấy ga hết, đành phải nấu bằng bếp củi. Đem cho chồng ăn xong, tiện bếp củi đặt ấm nước sôi cho chồng pha chè. Chị ta chạy đi chạy lại để đun củi. Chồng ăn xong, chị ta lên đem cái xô xuống rửa. Anh chồng nhìn thấy hai má chị ta cứ đỏ hây hây. Anh nghĩ bụng,
Các cụ nói rồi, đàn bà nứng thì đỏ mặt tía tai. Chắc là mấy hôm nắng nóng, không làm ăn được gì, hôm nay mát rời. Vợ chắc là cũng muốn đây. Anh ta liền vào phòng ngủ gọi. Em ơi, lên đây nhờ tí nào. Em đang đun nước ấm mà. Thì lên ngay cái đã. Cô vợ lên. Anh ta kéo cô vợ nằm xuống. Cô vợ hỏi. Này, anh định làm gì thế? Thì thấy em đỏ mặt tía tai. Em muốn làm tí hả? Trời ơi, đừng có làm khách kiểu ấy nhá. Muốn thì nói luôn đi, để còn làm nào. Truyền thủ thiệm. Thủ thiệm có nghề cắt thuốc bắc. Một hôm, thiệm đi thăm bệnh trở về. Trời đã chạng vạng. Đang đi, thủ thiệm thấy ở đằng xa có mấy cô gái đang cởi trần tắm ở một cái giếng. Đường lúc ấy vắng ngắt, thiệm nghĩ bụng, cái đồ mất nết. Ngay lập tức, thủ thiệm nghĩ ra một mẹo. Ông lấy cái khăn bịt đầu, để khăn phủ xuống hai mắt, lại lật hai mí mắt lên, rồi tìm một cái cây làm gậy, giả làm người đuôi, xong sờ soạng lom khom, từng bước đi dần tới chỗ các cô đang tắm. Thủ thiệm hỏi xin các cô một gáo nước để rửa mặt. Rửa mặt xong, hai mí mắt trên lật lại như cũ. Thủ thiệm đứng thẳng người lên, ngó chằm chằm từng cô gái rồi kêu lên. Chu cha hung he. Các cô biết không phải người đuôi, hoảng quá la om sòm, rồi chụp lấy áo quần chạy không kịp. Không quen mà được mời ăn cỗ. Thiệm cùng mấy người bạn đi chơi xa, trời đã gần đứng bóng mà chẳng có nhà người quen hay quán xá gì cả. Đói bụng quá, mấy người bạn luôn than vãn. Thiệm vỗ yên, khỏi phải lo, trưa nay sẽ có bữa ngon đây. Gần đó có một ngôi nhà có đám giỗ to, trước ngõ có mấy đứa con nít 4-5 tuổi đang vọng đất chơi đùa. Ngó trước ngó sau, Thiệm bồng một đứa xuống con sông trước nhà, nhúng nước cho ướt mềm. Thiệm làm ướt luôn cả chính mình, rồi la lên om sòm. Người trong nhà hốt hoảng chạy ra, Thiệm mắng luôn. Ôi, các người làm gì ở trong nhà, không ai coi ngó mấy đứa trẻ cả. Để nó ra bờ sông chơi, xỉ ở cẳng. May mà tụi tôi vừa mới tới đây, 3 chân 4 cẳng chạy ra vớt kịp, không thì thằng nhỏ uống nước chết rồi. Cả nhà mừng quính lên cảm ơn rối rít, mời khách vào nhà rửa ráy, rồi uống nước trưa. Áp giải tù. Thủ Thiệm cùng một số bạn học ra Huế thi hương. Lần ấy Thiệm thi rớt. Khi về đến nửa đường thì ai nấy đều cản hầu bao. Các bạn bối rối lắm. Thiệm thì nghĩ kế. Không hề gì. Nhưng mà các anh phải nghe theo tôi. Tôi bảo làm thế nào thì làm như thế, nghe chưa? Các bạn liền đồng ý. Dốc túi cả bọn, Thiệm gom đủ tiền mua một cái cũi để nhốt heo. Thiệm sai một người ngồi vào trong cũi giả làm tù nhân. Thiệm dẫn đầu đám sai nha áp giải. Cả đoàn khiêng cũi tù đi. Bữa trưa bữa tối hoặc bất kỳ hàng quán nào, Thiệm cũng sai quét dọn chỗ nghỉ, nấu nước dọn cơm cho người của quan và cả tù nhân ăn. Ăn xong, Thiệm hô chủ quán viết giấy nợ và ghi rõ là sẽ thưởng công cho, vì đã cung phụng chu đáo đoàn công cán của triều đình. Cứ như vậy, cả đám học trò thi túi khô giang, hết quán trọ này đến quán trọ kia, về đến Tam Kỳ, để lại dọc đường bao nhiêu là biên lai nợ của triều đình. Gióng chiêng mà không hát. Bọn chức sắc trong làng Phú Vinh rủ nhau đến kỳ xuân thu này là rước đám hát về hát cho làng xem. Thủ Thiệm biết bọn này chủ ý là muốn kiếm trác nhầu nhẹt nhân việc tổ chức hát chơi, nên tuy rất thích coi hát bội, Thiệm vẫn quyết tâm phá. Sắp đến lúc bờ màn,
Thấy mất cái chiêng, bỗng nghe ở đầu làng có tiếng chiêng gióng lên. Phường hát cho người chạy lên, đến nơi chẳng thấy gì cả. Lại nghe tiếng chiêng ở xóm dưới, trò ú tim đó cứ thế kéo dài đến gần nửa đêm. Khi không còn hy vọng gì tìm thấy cái chiêng nữa, những người đi tìm quay về thì thấy cái chiêng chỗ cũ. Đám chức sắc ngồi ngáp dài ngáp ngắn, chờ coi hát, quát mắng bọn phường hát là quáng vịt quáng gà. Có tên nghi Thiệm chơi xỏ. Đến nhà thì thấy Thiệm đang ngáy khò khò. Khuya rồi, đêm hát đầu tiên thế phải hủy bỏ. Đi dạt dâu cái đã. Đêm hôm sau, Thiệm rủ mấy người bạn học đến coi hát. Thiệm lấy một que tre, đập dập một đầu rồi chấm đầu đó vào bãi phân người. Trước giờ hát, Thiệm cùng các bạn tìm cách vào hậu trường, chỗ treo những bộ râu tuồng. Thiệm lấy cái que chấm vào từng bộ râu, làm bộ giải thích chữ nghĩa. Đây là dâu lão nề, đây là dâu nịnh, đây là dâu kép rừng nề. Ra tuồng, các kép hát mang dâu, nghe mùi thối, coi kỹ thì té ra là phân người. Không ai hát được, đành cáo với làng nghỉ hát để mà giặt dâu. Thủ Thiểm gặp đối thủ. Một bữa nọ ông xui của Thủ Thiểm đến thăm, hai bên chuyện trò vui vẻ. Đến bữa cơm, Thiểm cho dọn mâm cơm, chỉ có đĩa mắm nục. Ông xui tuy bực, nhưng cũng ngồi vào mâm. Thiểm vồn vã lịch sự. Dạ, không mấy khi anh quá bổ tới chơi, mà lại gặp lúc nhà không có chi, chỉ có cá nục. Thôi, mời anh cứ nhiệt tình. Ông xui cười hỏi, mắm nục chơ cá nục chi mô? Thủ Thiểm vui vẻ đáp lại, dạ, thì trước khi thành mắm, nó cũng là cá nục đó chứ anh. Một dạo sau, nhân đi làm thuốc bên làng ông xui, Thiệm ghé thăm và cũng được mời ăn cơm trưa. Bữa cơm chỉ có bát gốc tre chặt nhỏ, dằm mắm. Ông xui cũng đon đả mời. Dạ, không mấy khi anh quá bổ tới chơi, gặp lúc mà không có chi ngoài món măng dầm ni. Mời anh nhiệt tình cho. Thiệm vui vẻ nói, gốc tre chơ măng chi mô anh. Ông xui mới nhắc lại, dạ thì trước kia nó cũng là măng đó chứ, để lâu ngày nó ra như thế đó, cũng là măng hết mà. Thủ Thiểm biết là gặp tay cứng cỏi, nhưng cũng đành phải làm tĩnh, ngồi ăn cơm với mắm. Khuynh Thiên. Thủ Thiểm lo ma chay cho vợ theo đúng các nghi lễ cổ truyền. Thông thường trên ban thờ người phụ nữ mới mất có lá phướn, đề hai chữ Trinh Thuận là hai đức tính lý tưởng của phụ nữ. Thủ Thiểm thay chữ ấy bằng chữ Khuynh Thiên. Khách đến viếng tang thấy lá phướn lạ, không hiểu ý nghĩa ra sao, nhưng đang lúc tang ra bối rối, cũng chẳng ai tò mò tìm hiểu. Mấy ngày sau có người mới nhắc lại chuyện đó. Thủ Thiểm buồn rầu giải thích rằng chữ Trinh Thuận là nói khi còn sống, người đàn bà giữ trung trinh thuận thảo đối với chồng, nay đã chết rồi, còn trinh thuận với ai? Cho nên thương tiếc cho đúng nghĩa vợ chồng, phải thờ hai chữ Khuynh Thiên mới được. Giải thích hai chữ Khuynh Thuận thì nghe đã xuôi tai rồi, còn hai chữ Khuynh Thiên thì sao? Thủ Thiểm bảo giờ thì phải Khuynh Thiên, bởi vì Khuynh Thiên là nghiêng trời, mà nghiêng trời thì tất méo đất. Nay đàn bà của tôi chết rồi, còn đâu nữa mà không méo đất chứ.
Đến chết, thủ thiệm vẫn là thủ thiệm. Thủ thiệm đau nặng, thuốc thang mấy tháng trời vẫn không khỏi. Biết rằng thủ thiệm không còn sống được mấy ngày nữa. Bạn bè và bà con đến thăm. Thiệm mệt nhưng vẫn tỉnh táo. Lúc gần hấp hối, có người hỏi, anh thấy trong người ra sao? Thiệm cười nhẹ, đôi mắt lờ đờ, không còn sinh khí. Dường như cố dùng chút hơi còn lại. Thiệm mấp máy bảo, chết hết rồi, chỉ còn có cái con cu là còn sống thôi. Mọi người ngó nhau lắc đầu. Lát sau, Thiệm tắt thở. Tránh hiểu lầm, vợ hỏi chồng, sao lúc em hát, anh lại đứng ở ban công thế? Không lẽ anh không thích nghe em hát hay sao? Anh chồng bảo, có đấy chứ, nhưng mà anh ra ngoài là để mọi người nhìn thấy anh, tránh để người ta hiểu lầm anh đánh em làm em phải khóc, vậy thôi. Mẹ đừng lo, thấy cô con gái cứ đưa bạn trai về nhà rồi đưa thẳng lên phòng riêng, bà mẹ rất lo lắng bảo, con ơi, đang tìm hiểu nhau, mà con cứ đưa bạn trai vào phòng ngủ, mẹ sợ lắm con ạ. Sợ không giữ được mình thì lại khổ mẹ thôi, mẹ lo lắm. Cô con gái nghe mẹ nói vậy liền ôm mẹ và an ủi. Mẹ ơi, từ nay con hứa sẽ không đưa anh ấy vào phòng mình nữa. Mà khi nào cần có chuyện riêng, con sẽ vào thẳng phòng ngủ của anh ấy để chuyển sự lo lắng của mẹ sang mẹ anh ấy, có được không hả mẹ? Lời nói việc làm, anh chồng đi làm về bắt gặp cô vợ trẻ đang tình tứ với người bạn của mình. Anh ta liền tát cho vợ một cái rồi bảo, đồ khốn nạn, tưởng với ai, hóa ra lại với thằng bạn của chồng. Cô vợ trẻ điềm nhiên trả lời, hôm qua em đọc báo thấy đăng tin phê phán một tay trăng hoa với vợ bạn, thì anh đã chẳng bảo là, ôi sởi tướng gì, bạn bè thì phải giúp đỡ nhau chứ. Đấy, anh đã nói như thế, thì còn nói em làm gì? Xin chết, có một cặp vợ chồng cưới chưa được bao lâu mà người vợ ngày một ốm yếu. Người chồng liền đưa vợ đi khám bệnh. Bác sĩ khuyên họ nên nằm riêng một thời gian, nếu không thì người vợ sẽ chết yểu. Nghe theo lời của bác sĩ tạm cách ly. Vợ ở tầng trên, chồng thì ở tầng dưới. Đêm đầu cả hai đều ngủ rất ngon. Đêm sau, khi người chồng lần tới cầu thang thì thấy vợ cũng đang dò từng bước xuống. Người vợ thở dài nói, em đang muốn chết đây. Người chồng cũng nói, anh cũng định mò lên xử lý em đây nè. Đổ rác. Có một đôi tình nhân đang tâm sự với nhau thì chồng của cô ta trở về. Người vợ lập tức ra mở cửa rồi cầm theo sọt rác nói với chồng, anh yêu anh về đó à? Trong khi anh chưa thay quần áo, anh hãy đổ hộ em với. Trong khi người chồng đi đổ rác thì gã nhân tình cũng chuồn ra khỏi phòng. Gã xoa tay khoái trá nghĩ, nàng thật là thông minh, nhanh trí, chẳng bù cho bà vợ của mình. Khi gã vừa về đến nhà thì gã liền thấy vợ xuất hiện với một xỏ rác trên tay rồi bảo, anh yêu, trong khi chưa thay quần áo, anh hãy đổ hộ em với. Không phải điều cô vợ đang nghĩ. Đêm khuya, vợ bắt gặp chồng đang đứng mê say bên nôi đứa con trai mới sinh của họ. Nét mặt của anh ta rạng rỡ, xúc động trước cảnh đó. Cô ôm vai chồng thủ thỉ, anh yêu à, anh đang nghĩ gì vậy? Ồ, thật là không thể tưởng tượng được. Cái nôi đẹp thế này mà giá chỉ có 20 USD thôi ư? Chồng và vợ,
Anh chồng say xỉn về nhà, gọi cửa mãi mà không có ai ra mở. Cuối cùng anh cũng nghĩ ra một kế, gọi thật to. Tôi mang bó hoa đẹp nhất về tặng cho người phụ nữ đẹp nhất trần gian đây. Ra mở cửa cho tôi đi. Ngay lập tức cánh cửa mở toang. Cô vợ sung sướng chạy ra và hỏi, đâu đâu, bó hoa đẹp nhất đâu? Anh chồng liền bảo, thế người phụ nữ đẹp nhất trần gian đâu hả em? Lời giải trình, vợ đánh điện khẩn cho chồng đang nghỉ một mình ở ngoài biển. Anh yêu nên nhớ anh là người đàn ông có vợ. Và đây là bức điện hồi âm. Anh rất tiếc rằng bức điện của em tới trễ mất 3 ngày. Tâm sự, một cô gái nói chuyện với bạn. Hôm kia, mình với chồng vừa cãi nhau kịch liệt vì anh ta cứ hay uống rượu. Thế là hai người chẳng ai nói với ai nữa. Thế anh ta đã làm lành với cậu chưa? Tối qua anh ta đã hỏi chuyện mình rồi. Anh ta hỏi gì? Anh ấy bảo, em có thấy chai rượu uống dở của anh ở đâu không? Bị lừa. Một ông nọ 70 tuổi lấy cô vợ 25 tuổi và đi hưởng tuần trăng mật. Đến ngày thứ tư thì cô vợ trông rất phờ phạc vì ông chồng không cho vợ rời nửa bước. Nhân lúc chồng vào nhà tắm, cô vợ liền lẻn xuống dưới quầy cà phê của khách sạn để thư giãn. Chủ khách sạn hỏi, sao, hạnh phúc không? Ôi tôi mệt muốn chết đây, ông ấy đã lừa tôi. Ông ấy nói là đã dành dụm cả mấy chục năm nay, không dám xài phung phí. Tôi cứ tưởng là ông ấy nói về chuyện tiền chứ. Anh đi xuất khẩu lao động bên Đức gần 20 năm, cũng có một mối tình với một cô gái Đức, sinh được một cậu con trai. Cô ta bị bệnh rồi chết. Anh được nhập quốc tịch Đức. Anh về Việt Nam định tìm một cô vợ. Anh bạn thân cùng xã giới thiệu cho cô em gái, vừa mới học xong lớp 12. Lúc đầu cô gái không nhất trí vì chê anh ta già. Sau mọi người nói nhiều quá, nào là lấy nó đưa sang nước ngoài mà sống cho đỡ khổ, hoặc kinh tế của nó khá, vân vân và vân vân. Đón dâu buổi sáng, đến đêm cô gái nhớ nhà, phần thì vì là nhà, phần thì mới quen. Chồng có mấy ngày nên cũng cảm thấy buồn lắm. Anh chồng mới bảo, rồi sẽ quen thôi em, ai chẳng phải lấy chồng, khuya rồi, thôi thì đi ngủ đi, mai anh đưa em về bên nhà. Hai vợ chồng hì hục gần sáng mới ngủ được. Gần 10 giờ sáng, vợ chồng mới ngủ dậy. Cơm chưa xong, anh chồng nói, thế bây giờ anh đưa em về bên nhà ngoài nhé. Cô gái ấy nói ngay, ngủ chưa đã anh ạ, tự nhiên em lại không muốn về bên nhà ngoài nữa. Anh đi công tác hơn chục ngày mới về nhà. Về đến nhà, cô vợ giáo viên mầm non đang nghỉ hè ở nhà. Hai vợ chồng thì sinh được một cậu con trai 4 tuổi. Nhìn thấy vợ mặc chiếc quần đùi ngắn, da trắng má hồng, chạy ra chạy vào, nấu cơm, giặt đồ. Nhìn thấy thế, anh mới nói đùa. Cứ tăng te đi, đêm nay cho một trận thì hết tăng te nhá. Sáng hôm sau, 9 giờ anh ta vẫn chưa dậy được. Vợ ra mua một bát bún bò, gọi dậy mà ăn đi. Chị tăng te không được, giờ nằm bẹp ra rồi hả? Ông bà cũng gần 80 tuổi nhưng vẫn còn khỏe mạnh, là nông dân thật thột. Ông bà nuôi dạy con cái học hành tử tế. Anh con trai cả hiện là hiệu trưởng của một trường đại học, vừa qua được phong chức giáo sư ở một vùng quê nghèo. Đây là một vinh dự rất lớn. Ông bà làm vài mâm cỗ mời họ hàng nội ngoại và hàng xóm tới mừng sự kiện này. Trong bữa ăn, mọi người cầm ly đến chúc mừng ông. Chúc mừng ông,
đã sinh ra một người con, làm vẻ vang dòng họ và dân làng. Lần lượt mọi người đến chúc ông. Bà ngồi im một lúc rồi bảo, tất cả trật tự nghe tôi nói nè. Ông nhà tôi á, chỉ đóng góp cổ phần một ít thôi. Còn tôi mang nặng đẻ đau, 9 tháng 10 ngày. Lúc con ốm con đau, người vất vả nhất vẫn là tôi. Các ông vẫn mang nặng đầu óc, trọng nam khinh nữ nhá. Tôi là người đẻ ra anh ấy, chứ ông ấy có đẻ đâu. Giáo sư, tiến sĩ thì đều từ ngã ba của chúng tôi mà ra cả. Xong toàn bộ yên lặng nhìn nhau. Rồi bỗng một ông cất tiếng nói, phải, bà nói phải lắm. Vậy thì chúng tôi xin chúc mừng cả ông lẫn bà. Tiếc, hai bà hàng xóm cùng chết một ngày, lên thiên đàng gặp nhau ở cổng thiên đàng. Bà thứ nhất bảo, tôi chết trước chỉ một vài phút thôi. Thế chị lìa đời vì lý do gì vậy? Bà thứ hai đáp, tôi chết cóng. Thế còn chị? Ôi, tôi thì chết vì tức, tôi vỡ tim mà chết. Bà thứ hai liền tỏ vẻ quan tâm, sao thế? Sao lại chết vì tức cơ chứ? Thế ai đã chọc tức chị? Chị kể cho tôi nghe đi. Bà thứ nhất càng thở dài sườn sượt bảo, tôi đi làm về sớm, bất ngờ thấy lão chồng tôi nằm thòng lỗng, không mảnh vải che thân ở trên giường. Tôi tức quá, bèn đi khắp nhà để tìm cái con chết dẫm kia. Bà thứ hai hỏi, rồi sao nữa? Bà thứ nhất đáp, tôi chui lên gác xép, không thấy. Tôi bỏ xuống hầm cũng không thấy. Tôi vào nhà bếp cũng không thấy đâu. Tôi mở tất cả toilet cũng đều không thấy. Tôi nhìn xuống mọi gầm giường càng không. Tôi mở tất cả các tủ quần áo thì đều trống trơn. Nói chung là mọi nơi có thể tìm được, tôi đều tìm không thấy. Vậy nên tôi uất lên, vỡ tim ngay trong phòng ngủ, trước mặt lão chồng xấu xa của tôi mà chết đấy. Nghe kể đến đây, bà thứ hai bỗng ứa nước mắt giàn giụa. Bà thứ nhất thấy thế mới hỏi, sao chị lại khóc? Mà sao chị lại chết cóng được nhỉ? Dưới đó đang là mùa hè mà. Bà thứ hai mới nghẹn ngào, tại sao? Tại sao lúc đó chị lại không nhìn vào tủ lạnh cơ chứ? Tủ lạnh ư? Sao lại thế? Bà thứ hai càng khóc to hơn. Ôi giời ơi, chị có biết trên người không có quần áo mà lại ngồi trong tủ lạnh là đầy đọa lắm không? Nếu như lúc đó chị mở cửa tủ lạnh ấy ra thì tôi đâu có phải chết cóng, và chị cũng đâu phải tức uất lên để mình cùng nhau đứng ở đây thế này. Tò mò là bệnh của đám đông. Ngoài đường phố, có một thanh niên đang lái xe gắn máy đột nhiên ngừng lại ở ngay chỗ chủ đèn, ngước lên nhìn chăm chú vào đầu trụ. Một bà đang đi xe đạp hiếu kỳ cũng dừng lại xem. Thêm hai anh xích lô, rồi vài chiếc Honda. Một nhóm học sinh đạp xe đạp vừa tan trường. Mấy cô mấy bà bán hàng rong cũng xúm lại ngay dưới cái cột đèn nhìn lên. Toàn bộ sự việc diễn ra không quá 1 phút và mọi người ngạc nhiên vì không biết được chuyện gì đã xảy ra. Ai cũng hỏi nhau, cái gì đó? Cái gì trên đó vậy? Chuyện gì vậy hả? Nhưng ngạc nhiên nhất lại là anh thanh niên lúc ban đầu. Khi cúi xuống nhìn thấy tình huống hiện tại, anh chật vật lách xe ra khỏi đám đông và rủa thầm. Đường xá dạo này đông thật đấy. Mới đây mà đã kẹt xe rồi. Thôi, mình phải vào hiệu thuốc Tây mua ít viên thuốc để trị chảy máu cam. Hít hít. Anh ta ra đi mà bỏ lại phía sau một đám đông càng lúc càng tăng dần. Một lát sau, có xe sửa chữa của chi nhánh điện tới khi nghe quần chúng báo. Một xe cứu thương và có cả một lực lượng cảnh sát cơ động tới để giải tỏa đám đông.
Lần trước đến thăm anh bạn, thấy anh ta có hai cậu con trai đã lớn. Mấy năm sau mới lại về thăm, thấy anh bạn lại bế trên tay hai đứa nhỏ nữa. Mới hỏi anh bạn, bế cháu hả? Thế vợ đâu? Cháu nào? Đây là con của mình đấy. Sao lại đẻ thêm hả? Nhiều con thì vất vả lắm ông ơi. Thì tại lũ bạn rượu cả đấy. Mình đi ăn cố ở đâu bọn nó cũng chê. Nhà quê cậu còn là gì? Bôi bác nhau hết cỡ. Nào là mày đẻ thua cả gà. Gà còn có con trống con mái. Mày đẻ thì toàn đàn ông. Họ nói thì kệ họ chứ. Thì đầu tiên cũng kệ thôi mà. Sau họ trêu mãi. Tức mình sửa sai bằng cách đẻ tiếp. Lại sinh đôi hai thằng con trai nữa. Khổ quá. Kiếm tí con cháy giận mà nó khó ghê. Nhiều con thì là khổ rồi. Mấy tháng nay có dám sờ vào vợ nữa đâu. Vợ mình được cái mắn đẻ, đụng vào là lại chữa ngay. Hai anh bạn thân nhau từ lúc nhỏ, học cùng nhau rồi đi lính cùng nhau. Sau khi ra quân lấy vợ có con, một anh sinh được con trai, còn anh kia thì sinh con gái, kém con anh kia vài tuổi. Hai anh quyết định làm thông gia với nhau nên hay đưa con cái sang nhà nhau chơi. Khi cô con gái đủ tuổi kết hôn, hai gia đình thống nhất ngày cưới. Theo tục lệ địa phương, nhà trai đến thăm nhà gái và ngược lại. Hôm đến nhà gái, hai ông bạn thân nói nhỏ với nhau. Từ nay là thông gia với nhau rồi, ta đừng xưng hô mày tao nữa. Gọi là ông bà thôi nha. Nhưng lúc rượu ngà ngà vào, hai ông lại quên mất, vẫn xưng hô như ngày xưa. Ông bố của chàng trai nói, con tao lấy con mày phải chữa. Ông bố cô gái cũng bảo, thì con gái tao nó có chữa rồi đó. Mày về tổ chức đám cưới ngay cho hai đứa đi. 4 tháng sau, mày làm ông nội còn tao làm ông ngoại. Hai bà vợ của hai ông lắc đầu nói, đúng là rượu vào là nát toàn quốc. Chán cho hai ông quá. Hôm nay tổ chức đám cưới, dạp dựng rất đẹp, khách khứa đến chúc phúc cho đôi trẻ rất đông. Sáng hôm sau, 10 giờ đón dâu, nhà trai chuẩn bị hôn trường để đón dâu, kẹo bánh thuốc lá bày ra cả. Có một thanh niên nói với chú rể, lẽ ra mỗi bàn có một lẵng hoa tươi thì sẽ lịch sự hơn đấy. Chú rể đáp, đón dâu là thủ tục thôi. Vợ anh sắp đẻ đến nơi rồi, tiền mua hoa anh dành sau này mua sữa cho con. Cả hôn trường cười ồ lên. Văn tả chị gái. Chị là chị gái cả của em, học xong lớp 12 thi trượt các trường đại học. Chị ở nhà làm công nhân công ty điện tử. Chị đẹp gái, có nước da trắng hồng. Mỗi khi đi làm chị đều mang theo một cái túi để quần áo công nhân. Vào đến công ty thì thay vào làm. Tan ca về, cơm nước xong xuôi, chị lại đi chơi loanh quanh. Một hôm chị mặc chiếc váy ngắn đi chơi, trèo lên xe máy. Chị lại xuống xe và đi vào nhà. Mẹ em hỏi, lên xe rồi sao con lại quay vào thế? Con quên thứ gì à? Chị cười hi hí rồi nói với mẹ em, dạ, con quên mặc quần lót ạ. Nghe tiếng mẹ em nói lớn, con gái đúng là vô ý vô tứ, mặc váy không mặc đồ lót, đi chơi với người yêu, hở hết hàng hò ra. Mặc quần vào, chả trách, 10 đôi yêu nhau trước khi cưới thì có chữa cả 10. Văn tả gia đình. Gia đình em gồm bố mẹ và hai anh em trai. Xóm làng nói bố mẹ em sinh con một bề, một đoàn đực dựa. Bố mẹ em đang định cố thêm một đứa cháy giật. Hàng ngày bố mẹ em đi làm. Chỉ có bữa tối là cả nhà quây quần bên nhau thôi. Đêm về, em và bố ngủ ở nhà ngoài. Còn mẹ em và đứa em trai thì ngủ ở nhà trong. Tầm 11-12 giờ đêm thỉnh thoảng bố em lại vào đánh muỗi cho mẹ.
Sau đó, hai người lại đi tắm, nói đùa nhau trong nhà tắm cười rúc rích. Em rất yêu quý gia đình và bố mẹ em. Anh khá đẹp trai, tính tình bay bướm, miệng dẻo, nói chuyện lại có duyên, hát hò cũng khá hay. Biết anh ta có vợ con rồi, nhiều em vẫn xin chết. Vợ anh ta bực quá mới nói, anh vợ con có rồi, mà vẫn gái gú như vậy, không lo chăm cho gia đình gì cả. Anh ta chống chế, thì do hoàn cảnh nó xô đẩy cả đấy thôi. Cũng như em thường ngày, không xinh gái, nhưng thật tình với anh quá. Đến lúc có chữa, anh đành phải cưới em đó. Bây giờ cũng vậy nè, người ta mời chào mãi. Không làm gì, họ cho là mình làm khách, nên đành phải làm, khổ thế đấy. Từ đêm nay anh ở nhà, không gặp cô nào cả. Lúc nào anh muốn, em mời nha. Anh có phải là tù đâu mà cứ nhốt suốt ngày. Được rồi. Tuần anh đi 5 tối thôi, còn lại thì anh sẽ ở nhà, nghe chưa? Một cô gái bế một cháu trai khoảng 5 tuổi trên tay. Một lúc sau cháu đòi đi tè. Dưới đất rất bẩn nên cô ta không muốn cho cháu đứng xuống đất, nên liền kéo chim cháu ra cho cháu tè. Cháu đi xong cô liền khen cháu. Ôi cháu giỏi quá, đi tè không ướt quần đâu nhá. Có một thanh niên ở phía sau nghe nói, sau này cháu là thanh niên, tè là ướt khối chỗ đấy. Cô gái đỏ mặt bảo, này, anh nói linh tinh gì thế hả? Cháu nó còn bé, mà nói với cháu kiểu như vậy à? Ừ, thì cũng phải cho nó biết dần đi chứ. Là cái ấy hay đặt vào chỗ chảy nước ấy. Cô gái không nói năng gì, xấu hổ liền bế cháu biến đi. Đuôi chuột, ngoáy lò mỡ. Sáng ra em hỏi tôi rằng, đuôi chuột to cỡ bằng nao anh à? Liệu bằng đầu cái đũa tre? Hay to hơn nữa, nói nghe xem nào. Ôi giời, em bị làm sao? Tự nhiên hỏi chuyện tầm phào lạ không? Phải chăng lại mót lấy chồng? Hay là ngứa chỗ cảnh mông chứ gì? Anh này đùa lạ quá đi. Em đây chẳng mót ngứa thì càng không. Số là lọ mỡ chưa đông. Đêm qua chuột nó ngoáy lông đuôi vào. Vậy thì cũng có làm sao? Chuột kia nó ngoáy đuôi vào lại hay. Để lâu chẳng có ai vầy. Mỡ thiêu lúc ấy lại cay hơn nhiều. Em thề là chẳng nói điêu. Bởi đang say giấc cứ liều nằm im. Sáng ra mọi thứ vẫn nguyên. Chỉ riêng hũ mỡ là tem hơi sờn. Nàng ơi xin chớ có hờn. Chuột kia nó ngoáy còn hơn không gì. Thôi nào cười phát lên đi. Lần sau nếu có thiếu gì gọi anh. Cô vợ nghi ngờ chồng của mình là đang lăng nhăng với cô giúp việc, nên đã nghĩ ra một kế hoạch để bắt quả tang anh chồng ham của lạ. Một hôm, cô chủ nhà bí mật cho cô giúp việc nghỉ 1 ngày, rồi tối đó vào phòng của cô giúp việc, tắt hết đèn đóm trong phòng và lên giường nằm. Nửa đêm hôm đó, có tiếng bước chân và một bóng người mở cửa bước vào phòng, rồi leo lên giường của cô giúp việc. Đợi đến lúc anh chàng làm xong cái việc không nói ra thì ai cũng biết ấy. Cô vợ bất ngờ bật đèn lên, vừa hỏi, ngạc nhiên không? Ngạc nhiên quá à? Anh chàng lái xe cho gia chủ lắp bắp trả lời. Hết nợ. Ở một thị trấn nhỏ điều hưu, đang trong giai đoạn khó khăn, ai cũng nợ nần và phải mua vay bán chịu. Bỗng đâu có một du khách giàu có tìm đến. Ông bước vào khách sạn duy nhất của cái thị trấn này, đặt tờ 500k lên bàn lễ tân và lên lầu xem tròn phòng.
Chủ khách sạn cầm lấy tờ 500k và chạy đi trả nợ ngay cho anh hàng thịt heo mùa tăng giá. Anh hàng thịt cầm tờ 500k chạy đi trả cho ông nuôi heo. Ông nuôi heo cầm tờ 500k chạy đi trả cho người bán thức ăn chăn nuôi. Người bán thức ăn chăn nuôi cầm tờ 500k chạy đi trả cho cô cà ve. Trong thời buổi khó khăn này thì ngay cả dịch vụ của cô cũng phải cho bán nợ. Cô cà ve chạy đến khách sạn mang theo tờ 500k để trả cho ông chủ khách sạn món nợ thuê phòng trong những lần tiếp khách thời gian qua. Chủ khách sạn đặt tờ 500k trở lại mặt quầy y như ban đầu. Đúng lúc đó, người khách từ trên lầu đi xuống, bảo rằng mình không tìm thấy được phòng nào vừa ý. Sau đó lấy lại tờ 500k và rời khỏi thị trấn. Chẳng ai kiếm được đồng nào cả. Thế nhưng cả thị trấn giờ đã hết nợ nần và lạc quan nhìn về tương lai phía trước. Người trong mộng. Ba chưa một lần nhắc tên dì Hiền, cũng chưa từng gặp lại sau mấy chục năm xa cách. Nhưng tôi thì vẫn cảm nhận được cái bóng dáng dì lúc nào cũng đâu đó trong những lần cãi cọ giữa ba và mẹ. Trong ánh mắt mênh mang của ba mỗi chiều về. Người ta hay nói tình chỉ đẹp khi còn dang dở. Chính vì dang dở nên ba mới nhớ, mới thương, mới tự gây sóng gió. Có lần tôi hỏi ba, dì Hiền đẹp lắm hả ba? Ba không trả lời mà chỉ tủm tỉm cười, ánh mắt xa xăm như thể đang lạc về quá khứ. Tôi nói, mẹ tuy không đẹp nhưng có duyên, tính lại hiền. Chiều ba hết mực mà, ba còn đòi gì nữa? Im lặng hồi lâu ba mới khẽ khàng bảo, chuyện người lớn con không hiểu được đâu. Tôi hiểu chứ, tôi hiểu ba thương mẹ nhưng không thể quên dì Hiền. Có điều trái tim không thể cùng lúc chứa hai người phụ nữ nên ba mới thấy chông chênh. Ba nằm viện được 5 ngày, tôi xin chuyển viện lên Sài Gòn để khám lại. Bệnh viện lớn càng quá tải hơn ở quê. Tôi trải chiếu để ba nằm chờ cho đỡ mệt. Góc bên kia có một phụ nữ lớn tuổi cứ liên tục kêu, ôi dào ơi, bệnh viện gì mà đông đến phát khiếp à? Bắt số 255 như thế này thì biết bao giờ mới tới lượt tôi hả trời? Ông quạt mạnh cái tay cái nào? Khỏe cùi cụi ra mà làm như sắp chết vậy hả? Ba khều tôi, bà ấy chắc là bệnh nhiều nên khó chịu đấy. Thôi thì số của ba là 200, hả con? Hãy đổi cho bà ấy đi để bà ấy được khám sớm chút. Dì ấy thở ỉ ạch mặt cau có. Nghe tôi nói đổi thì dì buông gòn lón. Sao tự dưng lại đổi? Có tiền bạc gì không đấy? Anh con trai bước qua chào tôi để cảm ơn. Bà tôi hỏi anh quê ở đâu? Nghe nói người cùng tỉnh, bà nhổm dậy dòm qua. Hai người cùng sững sờ, bà lắp bắp. Là cô Hiền phải không? Tôi giật thót, quay lại nhìn kẻ thứ ba vô hình của mẹ bấy lâu nay. Dì ấy mập ú, tóc tai thì xơ xác, bộ ngực thả rông trông rất sập sệ, như chẳng liên quan gì tới dì Hiền, da trắng, tóc dài, dáng cao mà ba hay nhắc bấy lâu nay. Có lẽ cảm giác của ba càng bàng hoàng, cũng giống như tôi nên hỏi thăm gượng gạo. Lúc về tôi mới trêu ba, gặp người ta mãn nguyện rồi hả ba? Ba thở dài đáp, thà đừng gặp. Từ bữa đó ba cư xử với mẹ dịu dàng, nhỏ nhẹ. Ảo ảnh ba đã bắt được rồi. Cũng chỉ là ảo ảnh thôi, má mới là thực tại của ba. Cũng may cuối cùng ba đã ngộ ra điều đó. Giữ bản quyền. Hai vợ chồng nhà nọ làm cùng ngành xuất bản sách. Đêm tân hôn của họ thật thơ mộng. Họ nói với nhau đủ thứ chuyện, từ chuyện yêu đương, gia đình bạn bè và nghề nghiệp. Anh chồng ôm lấy vợ âu yếm rồi đọc thơ. Hôm nay xuất bản lần đầu tiên. Chị vợ cùng nghề nghe chồng đọc thế thì liền ứng khẩu đọc tiếp luôn. Sách mới cho nên phải đắt tiền. Anh chồng kỳ chặt lấy vợ vào lòng mình và đọc luôn câu thứ 3. Anh còn tái bản nhiều lần nữa. Chị vợ sung sướng đọc câu thơ trong tiếng thở gấp. Em để cho anh giữ bản quyền.
Vài năm sau, cô vợ than, sách đã cũ rồi phải không anh? Sau này em thấy anh đọc nhanh, không còn đọc kỹ như trước nữa, để sách mơ thêm giấc mộng lành. Anh chồng ngâm nga, sách mới người ta thấy phát thèm, sách mình cũ rích chữ lem nhem, gáy thì lỏng lẻo bìa lem luốc, đọc tới đọc lui chuyện cũ mềm. Cô vợ thanh minh, sách cũ nhưng mà chuyện nó hay, đọc hoài vẫn thấy ý bay bay, đọc xong kiểu này rồi kiểu khác, nếu mà khám phá sẽ thấy hay. Anh chồng lào bảo, đọc tới đọc lui mấy năm rồi, cái bìa sau giống giấy gói xôi, nội dung từng chữ thuộc như cháo, nhìn vào quyển sách nuốt không trôi. Cha hàng xóm nhà bên nãy giờ đang theo dõi vội lên tiếng, sách cũ nhưng mà tôi chưa xem, nhìn anh đọc miết cũng thấy thèm, cũng tính hôm nào sang đọc lén, liệu có trang nào anh chưa xem. Bát tái gầu. Sáng sớm đi bộ ra quán gần nhà đá bát tái gầu. Đang lau thìa đũa thì chủ quán chạy lại, kéo ghế ngồi sát bên rồi ghé tai mình hỏi nhỏ. Anh đi đây đi đó nhiều, quan hệ chắc cũng rộng nhỉ? Mình nói quen biết xã hội thì cũng tương đối. Nhưng bác hỏi thế có ý gì? Chủ quán vỗ vai nói tiếp. Thế anh có quen thằng nào tướng tá cao to, vâm váp, mặt mũi cô hồn, xăm trổ đầy mình thì càng tốt, hoặc mới đi tù về không? Mình gật đầu. Tôi có thằng em mới ra trại, đáp ứng đủ các yêu cầu bác đề ra đấy. Bác cần đòi nợ à? Không không, tôi đang cần tuyển nhân viên thu tiền. Thu tiền? Sao phải cần đứa đầu gấu thế? Chủ quán thở dài. Nói thật với anh, tháng vừa rồi, quán tôi xảy ra 28 vụ chửi nhau và đánh lộn. Trong đó có 6 người được khiêng vào trạm xá phường, 7 người vào phòng khám, còn 8 người khác nặng quá phải chuyển lên tuyến trên. Quán xá phức tạp thật. Nhiều anh mần đôi ba chén rượu vào là chỉ muốn ăn thịt cả thiên hạ. Mình chêm vào. Không, chủ yếu là vì tranh nhau trả tiền. Ăn xong ai cũng đứng dậy rút ví đòi được trả tiền hộ người khác ấy mà. Không được trả thì quay sang mắng chửi hoặc gây gổ đánh nhau, vì cho rằng bạn bè khinh mình không có tiền để trả. Nên tới đây tôi sẽ cho một đứa trông thật là du côn đứng ra để thu tiền. Khách nào đòi trả hộ người khác thì xông tới lử mắt cảnh cáo, dập luôn cái ý đồ từ đầu cho khỏi rách việc. Mình nói rồi để liên hệ với thằng em. Thằng này đảm bảo khách nhìn phát là khiếp vía luôn, không dám ho he. Đùa chứ, ở các nơi khác không biết sao, quán ăn sáng chỗ tôi không rõ cái văn hóa tranh nhau trả tiền từ đâu mà ra. Nhiều anh đi ăn sáng cũng phải căn giờ, vì chỉ sợ tầm đó đụng phải người quen, bạn bè, đồng nghiệp ăn bát phở để người khác trả hộ tiền. Đang yên đang lành, bỗng có cảm giác tự nhiên nợ ở miệng ai đó, nói thật không hay ho gì. Có khi đi một mình gặp toàn đoàn quen biết gần chục người, đứng lên trả hộ cho phải phép thì cũng vô lý. Không tranh lấy mà trả thì mang tiếng là ki bo, là không chơi đẹp, rồi níu kéo xô đẩy nhau giữa quán, vừa gây ồn ào lại vừa như diễn hề. Thà cứ như mình đây, cứ chuẩn bị thanh toán là mình vào nhà vệ sinh nghe điện thoại cho nó yên tĩnh, đỡ phải ảnh hưởng đến người khác. Người không sợ súng đạn. Có một cặp vợ chồng nọ mới cưới, thời gian trôi nhanh, người vợ mang thai và sinh được một bé trai. Đưa vợ từ nhà hồ sinh trở về, anh chồng bị vợ mắng cho một hơi. Không hiểu tại sao vợ mình lại nổi giận đến như thế. Vợ anh giải thích. Anh thấy mỗi lần sinh đẻ là tôi phải cực khổ như thế này mà. Tôi thề là từ nay đến già mà còn ấy ấy với anh nữa thì súng đạn sẽ bắn tôi. 6 tháng sau anh chồng vẫn không dám đụng đến vợ vì sợ vợ mình bị chết do súng đạn. Bỗng có một đêm, trong lúc ngủ say,
Anh chồng giật mình vì tiếng người chui vào mùng. Anh liền quát bảo: ai đó? Cô vợ trả lời: Em là ai? Thì em là người không sợ súng đạn đây. Cũng thế, sau khi về hưu, cặp vợ chồng già suốt ngày quấn quýt bên nhau, hàn huyên tâm sự đủ thứ chuyện. Một hôm người chồng hỏi vợ: nếu anh chết trước thì em sẽ làm gì? Bà vợ đáp: thì em sẽ tìm thuê chung một ngôi nhà với vài quả phụ hoặc phụ nữ độc thân khác ít tuổi hơn em cho khuây khỏa nỗi buồn. Vì em khá trẻ so với tuổi, nên những phụ nữ đó phải ít tuổi hơn em thì mới hợp. Rồi bà hỏi lại chồng: thế nhỡ em chết trước thì anh sẽ làm sao? Thì anh cũng sẽ làm như thế thôi. Được cả đôi. Hôm nọ mình uống bia với bạn, nhưng uống không nhiều. Trên đường về nhà mình nghĩ được một ý tưởng. Về đến nhà mình giả vờ say. Vợ chưa bao giờ thấy mình say tệ như thế. Chạy ra đỡ mình vả cho cô ấy một cái, nhẹ thôi nhưng cũng đủ đỏ má, và đẩy ra quát: cô là đứa nào? Ngoài vợ tôi ra, chưa có đứa con gái nào đụng được vào người tôi nghe chưa? Rồi mình lỉnh luôn vào buồng lăn ra ngủ. Sáng hôm sau dậy ăn cơm, lạ lắm. Thấy mình dậy, vợ ngoan ngoãn dọn cơm, lấy ghế ngồi ngắm mình ăn, mà mặt lại rạng rỡ đến lạ, lại còn tủm tỉm cười nữa chứ. Người thứ ba, anh chồng đi làm về nói chuyện với vợ: mình ạ, ngoài đường lúc nãy có hai người đánh nhau dữ quá, may mà có người thứ ba ngăn lại, nếu không thì có thể dẫn đến án mạng đấy. Người thứ ba ấy là ai chứ? Chị vợ hỏi. Thì là một chàng trai trẻ em à. Tôi thấy vai trò người thứ ba lúc nào cũng quan trọng và cần thiết. Ví dụ như người sự kiện, trọng tài bóng đá, nhân chứng trước tòa chẳng hạn. Anh chồng cũng đồng tình. Dĩ nhiên rồi. Chị vợ nheo mắt nhìn chồng bảo: ồ, thế sao lúc tôi đi tìm người thứ ba thì anh lại cứ lồng cả lên thế hả? Con gái mới lấy chồng. Một bà mẹ có cô con gái lấy chồng. Một hôm bà đến thăm con gái, thấy nhà cửa gọn gàng sạch sẽ. Bà liền nói: nhà con tôi đây ư? Gọn gàng ngăn nắp thế này à? Lấy chồng vào rồi có khác nhỉ? Cô con gái liền đáp: khác nhiều chứ mẹ. Anh ấy chịu khó còn hơn cả mẹ cơ. Sao anh lời thế? Cô vợ giận dỗi bảo chồng: tại sao anh không tưới nước cho vườn hoa nhà mình đi chứ? Trời ơi, sao lười vậy? Anh chồng vạc lại: em không thấy là đang mưa to như chút nước kìa à? Cô vợ liền đáp: thì mặc áo mưa vào mà tưới chứ. Lười đến thế là cùng. Tiết lộ: trong một bữa tiệc, đến lúc đã khá say, một anh chàng ghé vào tai bạn nói nhỏ: này, tớ chỉ nói riêng cho mình cậu thôi đấy. Cô áo đỏ kia là vợ tớ đấy, còn cô áo xanh kia chính là bồ của tớ. Anh bạn cũng đã say mềm, ngạc nhiên đáp: vậy à, tớ thì ngược lại. Cô áo xanh chính là vợ, còn cô áo đỏ kia là bồ đấy. Một người vợ trẻ sau một thời gian xa cách được gặp lại chồng mới từ quân ngũ trở về. Đêm đầu tiên hai người tâm sự đến gần sáng mới chợp mắt. Bỗng có tiếng chuông cửa, cả hai liền choàng tỉnh. Người chồng hốt hoảng: dậy mau em yêu, hình như là chồng em về kìa. Người vợ vẫn còn ngái ngủ bảo: anh yên tâm đi, đừng sợ. Hắn giờ vẫn đang còn trong quân ngũ mà.
sợ vợ. Hai bầm nhậu nói chuyện với nhau. Dạo này đi nhậu không sợ vợ nó la ó sao? Ôi trời ơi, vợ tao á, sợ tao lắm đấy. Vậy mày bản lĩnh giống tao. Mày biết không, khi đi nhậu về vợ tao phải quỳ gối mới nói chuyện được với tao đấy. Thế mày hơn đứt tao rồi còn gì, chỉ cách tao với. Dễ ở đà, khi đi nhậu về mày hãy chui xuống gầm giường. Thì kiểu gì cô ấy mà chẳng phải quỳ xuống mới nói chuyện được với mày chứ. Sao anh không trả lời? Buổi sáng khi đi làm, vợ mở cửa thì thấy chồng ngủ gục trước cửa nhà. Cô lay lay chồng dậy và bảo, tối qua nghe tiếng lục cục ở ngoài cửa. Em hỏi biết bao nhiêu lần rằng có phải là anh đấy không? Mà chẳng nghe thấy anh trả lời gì cả. Anh chồng liền đáp, thì anh cũng gật đầu cả 1000 lần rồi đấy chứ.